Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ vào một cái phần rất là mới của cái Photoshop. Thì riêng bài của các bạn về nhà này các bạn cứ làm, sau đó thì mình sẽ chỉnh độ to nhỏ, tỷ lệ, rồi bố cục, rồi màu sắc. Có nghĩa là cái này nếu mà muốn đạt được một cái độ cái đích cuối cùng thì chắc chắn là các bạn phải làm cho tôi nhiều chứ không được ít được. Bởi vì làm ít thì không có ai làm ít mà đẹp cả, và không có ai mà làm ít mà được đạt độ tinh cả. Ít nhất ông phải làm rất nhiều lần để mới khá được. Và phần thứ hai chính là cái phần ngày hôm nay thì chúng ta sẽ học về chỉnh màu cho ảnh. Và chỉnh màu để làm gì? Chỉnh màu để phục vụ cho cái phần thiết kế mình đẹp hơn, file thiết kế của mình đẹp hơn. Và trước khi đi mà giao cho khách hàng thì bạn nên chỉnh màu qua một tí. Phần thứ hai nữa là nó sẽ phục vụ cho một cái mà ngành nghề của chúng ta trên bên ngoài xã hội, đó là các bạn có thể làm cho nắp ảnh. Và ở đây có mấy cái việc chỉnh màu như sau mà các bạn cần lưu ý, đó là khi chỉnh màu tuyệt đối không bao giờ được làm sai màu sắc của sản phẩm đi. Nếu bạn làm cho những sản phẩm như là banner, không được làm sai màu nhé, bởi vì làm sai màu thì người ta sẽ không mua nữa, và người ta có đến mua thì người ta vẫn chửi cho mình chết. Vì sao tôi thấy trên mạng đẹp này mà tại sao đến màu khác, là câu chuyện nó khác nhau rồi. Nhưng bạn được toàn quyền giá trị mà khi bạn làm cho poster. Bởi vì cái poster nó phải làm cho rất ấn tượng, màu sắc có thể thay đổi, người tôi có thể cắt ra tôi trồng hoa cơ mà, đúng không ạ? Tại vì các bạn nhớ một điều rằng cái nào là chúng ta không được dùng và cái nào chúng ta được dùng, được không ạ? Còn riêng về phần nhiếp ảnh thì chúng ta chỉnh ảnh thì chúng ta sẽ cố gắng làm sao để đạt một cái mức độ là ảnh của chúng ta nên nó phải tạo ra những cái sắc thái ảnh nó đẹp, trong trẻo, rồi có những cái tông màu theo kiểu nóng, rồi tông màu lạnh, để chúng ta làm tốt hơn nhé. Nào, vậy thì sau khi đã làm xong toàn bộ tất cả đối tượng đấy thì chúng ta sẽ vào bài đầu tiên, đó là cách chỉnh sáng tối. Các bạn đi cách chỉnh sáng tối cho một tấm ảnh. Để muốn chỉnh sáng tối cho một tấm ảnh thì lúc này thầy sẽ có một cái ví dụ rất là cụ thể. Ví dụ thầy chọn một cái biểu tượng như sau, đó là chúng ta chọn vào ổ E. Chúng ta sẽ chọn về phần Photoshop và chúng ta sẽ có những cái ảnh. Thực ra là trong Photoshop này còn rất là nhiều, nhưng mà nói thật với em, đây là có cả những cái ảnh nó hơi tồi một tí, và chúng ta bắt buộc chúng ta phải làm sao cho nó đẹp lên. Ví dụ như đây, chúng ta chọn một cái ảnh đầu tiên là như cái này. Đấy. Thì các bạn nhìn đầu tiên, đây là một trong những cái tấm ảnh mà nó sẽ rất là xấu, và bắt buộc là bạn phải ít nhất trong một phương diện nào đó thì bạn phải lấy lại được sắc độ cho nó. Cái sắc độ nghĩa là sao? Nó là chính là độ đậm nhạt của một tấm ảnh. Và như thầy đã chia sẻ cho bạn biết là trong một tấm ảnh thì cái vị trí mà nó có chỉ điểm sáng và điểm tối thì chỉ có 2 điểm thôi, còn toàn bộ tất cả còn lại là điểm ghi. Vậy thì chúng ta sẽ cân bằng giữa sáng và tối, ghi nó sẽ tự chạy theo những hệ thống từ sáng đến tối đó. Và để muốn làm được điều đấy thì chúng ta sẽ làm quen với công cụ đầu tiên là chúng ta chọn vào image, chọn vào adjust, và chúng ta chọn vào cái giá trị. Đây là cái khuôn đầu tiên cho các bạn, đó là có những biểu tượng như sau: 1, 2, 3 và 4. Thì 4 cái ông này sinh ra để cho việc làm cân bằng sáng tối và chỉnh sáng tối cho một tấm ảnh. Riêng cái phần này là phần các bạn cần phải nắm trước khi mà bạn đi vào phần blend màu, hay là trước khi bạn làm cái việc thiết kế cho bất cứ sản phẩm nào thì bạn phải làm thao tác này đầu tiên đã. Người ta có chỉnh mà người ta có blend màu hay là cái gì đó thì người ta phải cân bằng sáng trước đã, xong đó thì người ta mới chỉnh sau, thì nó sẽ chuẩn hơn rất là nhiều. Đây ạ. Thì trong giá trị này thì ở đây nó sẽ có những cái phần như sau. Thì nó có một ông gọi là Á hậu và một ông là Hoa hậu. Hoa hậu thì dùng Ctrl M, còn Á hậu thì dùng Ctrl N. Đấy chưa? Thì tôi sẽ đi vào cái giá trị Á hậu trước. Đây, các bạn sẽ dùng Ctrl N chính là cách chỉnh sáng tối cho tấm ảnh. Thì tôi thích vào đây một cái thì ở đây nó sẽ ra một cái bảng cho các bạn lựa chọn. Các bạn nhìn thấy bảng này chưa? Thì các bạn phải lưu ý một tí rằng là cái bảng này nó xuất hiện và nó sẽ có mấy cái việc mà các bạn cần phải lưu ý như sau. Thứ nhất là trong một giá trị ảnh thì nó gồm có 3 sắc thái. Sắc thái thứ nhất là đây là cái điểm chốt màu là màu đậm. Điểm chốt màu thứ hai là màu trung gian, và điểm chốt màu thứ ba là màu sáng. Đấy. Thì trong quá trình khi các bạn làm, bạn kiếm được cái ảnh trên mạng thì trông đẹp lắm, mỗi tội nó hơi bị mờ quá. Bởi vì sắc độ yếu thì ok, chúng ta sẽ chỉnh lại sao cho nó sắc nét này.
Tất nhiên cái việc mà chúng ta hòa trộn là nhân bản lên một tí xong rồi dùng hòa trộn Shotline hoặc là overlay thì có thể được, nhưng đôi lúc nó sẽ gặp một vài trường hợp là không ổn lắm, thì chúng ta sẽ sử dụng đúng nghĩa của nó được không ạ? Ok, điểm chốt lại nhé các bạn nhìn này, ở đây nó có điểm màu đậm, màu trung gian và màu sáng. Ba cái này nó tượng trưng cho 3 vị trí của trên một tấm ảnh. Vậy thì trong trường hợp này cái tấm ảnh của chúng ta đang bị trường hợp nó đang bị thiếu sáng và thiếu tối, thì các bạn nhìn thấy cái biểu đồ ấy, nếu điểm đậm này nó bám sát mép chỗ này, điểm sáng bám sát mép chỗ này thì cái biểu đồ rất là chuẩn, nhưng tự nhiên chỗ này nó bị thiếu, em nhìn thiếu chưa? Nên cái đây là cái phần trắng nó nhô lên chính là cái phần mà đang thể hiện cái ảnh này nó chỉ ở sắc độ ghi thôi, mà nó không phải là có sáng được. Nên chúng ta để muốn chỉnh được cái này rất là đơn giản là chúng ta sẽ cầm cái này, em nhìn cầm này chưa, kéo nó về màu đậm. Em nhìn chỗ này sắc thái màu đậm nó sẽ có chưa? Ok, cũng tương tự như vậy, chúng ta cầm điểm này chúng ta kéo về màu sáng thì tự khắc chúng ta đã có được một cái biểu tượng của chúng ta. Và đây là ảnh trước và sau chúng ta. Ok, trước thì rất là mờ nhưng sau thì đã rõ hơn và rất nhiều. Và sau khi đã làm xong cái việc này thì chúng ta phải phục chế thêm một lần nữa là ok, đây gọi là cân bằng sáng tối ở giá trị đơn giản nhất. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi vào một cái phần thứ hai là cái ảnh của chúng ta sẽ là ảnh màu. Thì để muốn làm được cái ảnh màu đấy thì chúng ta sẽ chọn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ kéo xuống một tí thì đây là một trong những cái ảnh mà chúng ta sẽ bắt gặp. Đây, một cái ảnh mà chúng ta bắt gặp. Ảnh này nhìn đầu tiên cũng chưa thấy hiện được, nhưng mà chúng ta cũng luôn luôn có một cái cảm giác nó hơi bị mờ. Và cái mờ đấy thì nó sẽ khiến cho chúng ta là làm cảnh chúng ta sẽ không thiết kế không đẹp được. Ví dụ kể cả em có thể tạo bố cục đẹp nhưng ảnh mà xấu được thì thực sự là cái ảnh nó không xứng đáng với cái bố cục của mình, đúng không? Rồi cái ảnh ấy nó cũng thực sự là không xứng đáng đối với những cái thứ mà chữ em đặt lên. Nhưng đôi lúc ảnh mờ lại có giá trị, bởi vì cái phong cách đồ họa thì người ta có một cách là ảnh rất là mờ và chữ cực kỳ rõ và khiến cho người đọc phải đọc cái chữ đấy là chính, rồi cái đằng sau nó chỉ là background thôi. Vậy thì mờ như này thì nó lại nằm trong giá trị là mờ thì cũng không mờ đến độ, rõ thì rõ không mờ không đến độ, nên tóm lại nó phải mờ nữa thì ok. Còn nếu mà nó vừa rõ vừa mờ này thì tôi sẽ không chấp nhận nó được. Đó thì để muốn làm được cái điều này thì chúng ta sẽ nhân bản cái lớp ảnh này làm 2 đã nhé. Nên làm 2 thì các bạn có thể cầm cái ảnh đó bạn ném một phát xuống dưới cho tôi, thì có phải sinh ra 2 không ạ? Và cũng tương tự như vậy bạn có thể ấn vào Ctrl G thì em cũng có thể làm được cái điều đó nhé. Thì lúc này chúng ta chọn vào Image, chúng ta chọn vào biểu tượng Adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl N, đúng không ạ? Thì trong cái phần này khi mà tôi bật lại một lần nữa thì các bạn sẽ thấy một cái giá trị. Em nhìn này, nên lúc này chúng ta sẽ có điểm đậm, điểm trung gian và điểm sáng. Thì các bạn có nhìn thấy ngay cái phần này không ạ? Nó đã báo cho bạn biết rằng là đây là một cách nhìn biểu đồ của một tấm ảnh. Có nghĩa đây chính là phần hiển thị của tấm ảnh hiện tại bây giờ. Nó đang thiếu giá trị là vị trí của cái này, và tự nhiên nó thiếu có vị trí và sáng nhỉ. Thì đây gọi là thiếu đậm và thiếu sáng. Thì để muốn làm được điều đấy thì rất là đơn giản, bạn chỉ cần cầm cái màu đậm bạn kéo về khu vực màu đậm để nó bám mép vào cái vị trí của này nhé, nhìn nhá. Và khu vực màu sáng nó sẽ ám vào khu vực màu sáng nhỉ. Ok. Thì sau khi làm xong thì bạn sẽ nhìn thấy một tấm ảnh nó sẽ đầy đủ về mặt sắc độ. Ok, thì tôi sẽ ấn vào đây nhìn nào. Đó, trước này, rồi sau này. Đấy, thì em sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta nó sẽ rõ nét hơn và tốt hơn. Vậy thì cái việc mà làm ảnh rõ nét hơn là chúng ta đã thành công lắm rồi. Đồng ý không ạ? Rồi, và sau khi làm xong thì chúng ta ấn ok. Nhưng chúng ta trước khi làm điều đó thì nhìn này, chúng ta ấn ok đây. Và sau khi ấn ok xong thì chúng ta nhìn trước và sau cái ảnh chúng ta, và bây giờ chúng ta kiểm tra lại xem nó là sao. Thì chúng ta lại chọn vào Image, chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn Ctrl N. Thì các bạn có đồng ý với tôi bắt đầu là cái biểu đồ của nó đâu có thiếu đâu ạ. Nhìn chưa, nó trải đều chưa? Đấy tôi gọi là tại sao phải chúng ta phải cân bằng để cho nó đẹp đấy. Nhưng các bạn lưu ý một tí rằng một cái ảnh của chúng ta làm ra từ 3 kênh màu. Kênh màu thứ nhất là chúng ta chọn vào Windows và chúng ta chọn vào cái kênh màu mà chúng ta cần nào nắm được. Thì nhìn này, cái kênh màu chúng ta gồm có 3 phần: kênh màu red, kênh màu green và kênh màu blue. Màu đỏ, màu xanh và màu xanh dương của chúng ta như này thì nó làm lên như cái này rồi, làm lên tấm ảnh này. Vậy thì vừa rồi chúng ta đang vô hình dung làm trong cái thao tác như sau, đó là chọn về Image, chọn đây. Tôi sẽ xóa cái ảnh này cho bạn xem. Đây ạ, chúng ta chọn vào đây và chọn vào Ctrl N nhé. Nhìn này.
Thì các bạn có đồng ý với tôi là đây là cái kênh màu, thì chúng ta đang gom cả ba cái kênh màu này chúng ta kéo. Người ta gọi là miến liền, các bạn chỉnh sang tối nhưng mà miến liền. Riêng tôi nói cho bạn biết, dân nhiếp ảnh người ta chỉnh màu nhưng người ta chỉnh từng tí một, để khi mà đưa cho khách hàng ấy là người ta phải thấy rằng xứng đáng với thành quả của họ, chứ không phải là chỉnh qua loa nhá. Chỉnh qua loa không có đâu em ơi, ý đấy chưa? Và ở đây người ta sẽ có kênh red, kênh green và kênh blue. Thì mỗi một kênh này nó sẽ đại diện cho một hệ lưới hoặc hệ biểu đồ để các bạn có thể nhìn vào. Thì trong trường hợp này tôi cho bạn xem này, ở đây đang thiếu sáng, ok, nhưng tôi sẽ không chỉnh theo cách đấy được, mà tôi sẽ chỉnh theo cách như sau đó. Tôi chọn màu red, em nhìn thấy màu red chưa? Và cái màu red này thì ở đây nó, các bạn có thấy rằng ở đây nó đang thiếu này không ạ? Thì tôi sẽ chỉnh kênh red. Đầu tiên là tôi sẽ chỉnh màu đỏ, tôi sẽ kéo ở đây. Ok, tôi sẽ cầm và tôi kéo đến đây một tí. Đó thì bạn sẽ thấy là cái tông màu nó bắt đầu thay đổi, nhìn đúng không? Rồi tiếp theo giá trị nữa là chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn vào green là kênh màu xanh lá cây, thì chúng ta cầm và chúng ta kéo vào đây, và chúng ta cầm và chúng ta kéo vào đây. Ok, đó. Rồi tiếp theo chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn blue, thì chúng ta sẽ cầm vào đây, chúng ta kéo vào đây, và chúng ta cầm vào đây, chúng ta kéo vào đây. Ok, và sau khi đã kéo xong thì các bạn sẽ thấy một cái ảnh nó sẽ sắc độ tốt hơn hẳn so với những cái ảnh vừa rồi. Và các bạn nhìn này, đây cái màu này nó sẽ rất là xác thực so với cái mà chúng ta đã chỉnh. Nào, vậy thì trước khi làm điều đấy thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái bài toán so sánh giữa cái việc mà chúng ta chỉnh miến liền và phần thứ hai là chỉnh từng kênh màu ra sao. Ok, chúng ta ấn F12. F12 là quay trở lại ảnh gốc ban đầu, đúng không? Rồi các bạn nhìn này, vậy thì sau khi mà chúng ta chọn xong cái này xong nhá, các bạn nhìn này, tôi sẽ nhân cái lớp ảnh này làm hai, để một bên là tôi sẽ chỉnh theo kiểu dạng là miến liền, và một bên thì tôi sẽ chỉnh theo từng kênh màu để nó có một sự so sánh. Tại sao chúng ta nên chọn cái này chọn cái kia? Bởi vì nếu sau này mà bạn đi làm thiết kế, bạn cực kỳ khó tính về mặt chỉnh ảnh, thì đảm bảo cho bạn biết là thiết kế bạn cũng không thua thứ ai đâu, nó ăn hơn hẳn so với những người không biết chỉnh ấy. Em làm xong thì em có cảm giác cái thiết kế của em bị hơi nông không? Đấy thì phải chỉnh tiếp nha. Ảnh khi người ta cung cấp cho mình cái ảnh mình dùng lại trực tiếp mà mình không có chỉnh sửa, coi như cái tấm ảnh đã mất đi khoảng 30% giá trị. Phải chỉnh sửa này, chỉnh nét lên đoạn nào, rõ đoạn nào, mờ đoạn nào. Bởi vì sau này còn cái phần là chúng ta còn làm hậu kỳ, mờ hậu kỳ đây như sao. Thì đây lúc này tôi chọn vào image và tôi chọn vào biểu tượng như sau, đó là nhân bản nó lên thì tôi chọn vào duplicate là nhân thành 2 layer. Các bạn có thể ghi vào đây là nhân thành 2 layer. Tại sao tôi nhân làm 2? Bởi vì là trong bản thiết kế thì tôi làm xong này rồi, nhưng mà tôi muốn nhân làm 2 cái file. Để gì, một file tôi làm xong tôi gửi khách, còn một file tôi giữ lại để sau này tôi còn chỉnh sửa cho người khác. Đấy thì các bạn nhớ một điều rằng chúng ta nên làm công nghiệp một tí. Về nhà thì chúng ta vẫn cứ trao đổi về cái thiết kế, chúng ta cứ làm và chúng ta cứ trau dồi làm hết các ngành nghề, tôi đảm bảo bạn biết bạn sẽ rất là ok đấy nha. Nào các bạn nhìn này, tôi chọn là duplicate thì ở đây nó sẽ sinh ra một cái file mới cho chúng ta ở bên tab bên cạnh, hai tab này giống hệt nhau. Nhìn nó, bởi vì nó xuất phát từ một cái ảnh. Và trong Photoshop nó có một cái tính năng rất là tốt cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là Window. Chúng ta chọn vào biểu tượng là xem giao diện ở dưới dạng là hai đối tượng và nằm ngang, thì các bạn có thấy là hai giao diện này chưa? Và lúc này tôi tích sang cái bên cạnh và bắt đầu chúng ta chỉnh lại, thì chúng ta nhớ lại là image, chúng ta chọn vào đây và Ctrl L được không ạ? Thì lúc này rất là đơn giản, là tôi sẽ chỉnh như cái đầu tiên là tôi sẽ kéo đây vào đây, tôi kéo đây, ok. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có được một cái tấm hình như thế này, và tất nhiên trong này thì bắt đầu nó sẽ tốt hơn bên này rồi. Tiếp theo tôi sẽ chọn xong bên này xong thì tôi sẽ chọn vào image, tôi chọn vào biểu tượng là Ctrl L. Thì lúc này tôi sẽ sổ xuống và tôi bắt đầu chỉnh từng kênh. Thì cái này là tôi sẽ chọn vào đây là kéo lên đây. Ok, tôi chọn vào đây kéo lên đây. Ok, tôi kéo xuống một tí nữa tôi sẽ chọn vào đây kéo lên đây. Ok, chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn vào đây và chúng ta kéo lên đây. Ok, thì các bạn nhìn này, với hai giá trị cỏ thì cái cỏ này nó sẽ trông sẽ rất là thật, em nhìn nhận, và nó trong hơn một độ. Và bình thường khi mà mình dùng Ctrl L nên là mình đã tạo cho một tấm ảnh nó đã trong trẻo rồi. Các bạn hiểu cái này chưa đấy? Và tất nhiên là tôi sẽ chọn phương án số 2 bên này chứ không chọn phương án số 1. Nhưng đôi lúc mà cần nhanh ý, tôi sẽ làm tốc độ là chắc chắn tôi sẽ chọn phương án số 1 để kéo phát xong rồi. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok. Vậy thì với cái Ctrl L đấy thì
người ta cũng có thể hiểu, người ta cũng có thể là không hiểu, nhưng ít nhất chúng ta qua được cái phần này, chúng ta biết là kéo biểu đồ nó ra sao, kéo này, kéo trái, kéo phải, đúng không? Nó có sắc độ là đậm, trung gian và sáng. Và sau khi làm xong cái này thì chúng ta biết cách chỉnh màu của chúng ta. Nhưng lại có những trường hợp mà chúng ta rơi vào trường hợp như sau, đó là tấm ảnh của chúng ta nó bị làm sao ạ? Nó đủ sắc độ rồi thì sao ạ? Đúng không ạ? Vậy thì cái tấm ảnh đủ sắc độ thì chúng ta biết chỉnh cái gì không ạ? Vậy thì lúc này chúng ta sẽ vào một cái trường hợp như sau. Các bạn nhìn đây chỉnh sáng tối nhá. Rồi tiếp theo tôi sẽ tắt bỏ cái ảnh nữa đi. Ok, và chúng ta sẽ kéo xuống một tí. Đây ví dụ như này, đây một tấm ảnh. Và các bạn nhớ một điều rằng là nếu mà chúng ta làm cho đồ ăn thì thường chúng ta sẽ thiên về tông vàng ấm, có nghĩa là khi làm cho cái cảm giác nó ấm cúng. Và tại sao trong các quán đồ ăn là điện nó hơi vàng một tí thì nó dễ ngon hơn, nhìn sản phẩm nó dễ ngon hơn. Vậy thì có những tấm ảnh của chúng ta thì này mà không, em muốn mùa đông nó phải lạnh cơ. Vậy thì cái câu chuyện này, cái tông vàng, ảnh của chúng ta có thể bị vàng quá, hoặc ảnh của chúng ta có thể là bị đỏ quá, hoặc ảnh chúng ta có thể là bị gì quá đó, thì lúc này chúng ta cũng phải nhìn một tí. Đây chúng ta sẽ chọn một tí nhá. Nào chúng ta chọn vào image. Và chúng ta kiểm tra lại một tí xem là cái controller này nó có thật sự nó có vấn đề gì không. Thì các bạn nhìn đây, cái này đâu có vấn đề, đúng không? Các bạn nhìn đây, nó có vấn đề không ạ? Nó đầy đủ sắc độ mà, đậm, trung gian, sáng, ok, chỗ này cũng ok mà, đúng không? Vậy thì tại vì cái máy ảnh người ta đã chụp rất là tốt rồi, nhưng vấn đề là người ta chụp với ánh điện nên nó bị vàng hoặc bị sao đó. Vậy thì em có thể chỉnh tông lạnh không? Thì câu chuyện là chúng ta phải nhìn được. Đấy, nó hơn nhau ở chỗ là chúng ta có biết không ấy. Đây cũng tương tự như vậy, bạn sẽ nhìn thấy một cô gái như thế này, đúng không? Chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào controller. Với controller này em thấy biểu đồ như này thì còn chỉnh cái gì nữa? Còn chỉnh cân bằng sáng tối gì nữa, đúng không? Đầy đủ mặt sắc độ rồi, ngon lành rồi. Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái gọi là cách nhìn biểu đồ. Ok, các bạn đi cách nhìn biểu đồ như sau. Để muốn nhìn được cái biểu đồ đó thì chúng ta chọn vào Windows và chúng ta chọn vào biểu tượng đó là histogram. Các bạn nhìn histogram chưa? Đây là một trong những cái gọi là đế chế trong Photoshop. Tại sao thế? Bởi vì nó khá giống chơi đế chế. Thế thôi. Đấy, thì các bạn nhìn này. Ok, tôi sẽ chọn vào histogram, xong đấy các bạn nhìn đây giống chưa? Đấy, chơi này nhìn trông qua. Thì ở đây nó sẽ chia cho chúng ta 3 cái kênh màu như sau, đó là kênh màu red, như vậy này, kênh màu red này, nhìn chưa? Kênh màu thứ hai là kênh màu green và kênh màu thứ ba là kênh màu blue. Thì khi nhìn vào biểu đồ này thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái kênh red của chúng ta đang làm sao ạ? Nó đang thiếu độ đậm. Các bạn nhớ chưa? Em có thấy nó thiên về bên tay phải không ạ? Thì bên này thì đang thiếu đậm. Ok, thì bây giờ green làm sao? Lại thiếu bên tay trái một tí. Có nhìn chỗ này không ạ? Có nghĩa là cái chỗ bên nào nhiều thì bên này bát, ít thì chắc chắn là bên đấy nó thiếu. Được chưa? Vậy thì có nghĩa là cái màu green của em đang thiếu màu xanh lá cây. Nó đậm lên một tí nó sẽ tốt hơn. Và tiếp theo là cái màu blue cũng tương tự như vậy. Có nhìn thấy hình không ạ? Và sau khi đã nhìn được tổng quan thì bây giờ chúng ta sẽ bật một cái hình như sau. Chúng ta chọn image và chúng ta chọn vào biểu tượng là controller. Ok, chúng ta sẽ chọn vào image, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng. Được không ạ? Thì lúc này các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ sổ xuống và tôi chọn vào cái kênh đầu tiên thì các bạn có nhìn thấy cái biểu đồ giống cái này không ạ? Ok, thiếu thì chúng ta sẽ làm sao cầm và kéo vào. Ok, xong chưa? Kéo như nào tùy bạn nhá. Tầm này là tôi thấy tầm này thôi. Tôi muốn làm cho cái màu đỏ nó giảm đi. Ok, và thứ hai tôi sẽ sổ xuống, tôi sẽ chọn màu green. Tôi sẽ cầm và tôi kéo đây một tí. Ok. Và tiếp theo tôi sẽ chọn màu nữa là màu blue thì tôi sẽ cầm và tôi kéo thêm một tí. Ok, thì bạn nhìn này, ở đây người ta gọi là khử vàng. Nhìn chưa? Trước. Thấy đỏ không ạ? Ấn sau. Thì các bạn thấy là da cô gái nó sẽ bị sao bóc lên một lớp màu đó là màu đỏ. Đỏ vất đi. Thì đây là cái cách để mà người ta chỉnh đầu tiên nha. Đồng ý không ạ? Xong chưa? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ chọn sang bên này một tí. Thì ở đây cô gái tôi sẽ đo một tí. Các bạn có nhìn thấy ở đây riêng màu blue là màu này không ạ? Có nhìn thấy chỗ này chưa? Ok, vậy chúng ta lại cũng lại một lần nữa là chúng ta phải xem lại cho chuẩn xác.
Thì lúc này tôi sẽ vào từng kênh cho các bạn xem, rồi tôi sổ xuống, tôi chọn vào red, nhìn lên kênh red thì nó đang thiếu một tẹo này. Ok, vậy thì tôi sẽ kéo một tẹo vào. Được rồi. Màu thứ hai tôi sẽ chọn là màu green, thì tôi sẽ cầm này, cái này cũng thiếu một tí thôi. Ok. Tiếp theo riêng đến màu blue thì nó lại thiếu nhiều quá, đang thiếu màu sáng. Hiểu cái này chưa đã? Rồi ok, cầm này chúng ta kéo đây. Thì các bạn nhìn này, riêng một cái ảnh này của chúng ta đã khác biệt rồi. Tích trước, nhìn thấy vàng á, tích cái hết vàng, trước sau. Ok, hiểu cái này chưa đã? Và sau khi làm xong được cái này xong thì chúng ta lại đặt ra câu hỏi tiếp theo là chúng ta nhìn được histogram rồi, chúng ta biết cách chỉnh từng kênh một rồi, nhưng mà tại sao kéo như thế mà tự nhiên lại hết vàng? Tại sao kéo như thế lại hết đỏ? Tại sao kéo như thế lại hết xanh? Thì đây là liên quan đến gọi là công thức về màu. Ok, các bạn sẽ học về công thức màu. Ghi đi. Đầu tiên là chỉnh sang tối theo kiểu là cứ kéo là xong, đúng không? Phần thứ hai là nhìn histogram để làm sao chỉnh những ảnh thiếu sắc độ, những ảnh đầy đủ sắc độ rồi nhưng nó có thể vàng, nó có thể xanh, nó có thể tím. Ok, tiếp theo sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta phải giải thích là tại sao chúng lại kéo được như vậy, đúng không ạ? Nào, thì bây giờ các bạn nhìn nhá. Tôi sẽ ấn vào cái này là F12 cho các bạn dễ nhìn hơn. Nhìn lên F12 chưa? Chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng như sau, đó là chọn vào control. Và trong phần control thì tôi sẽ chọn đến một phần ổ D và tôi chọn vào desktop cho các bạn. Đó, trong phần desktop thì tôi sẽ có một cái biểu đồ. Đây là một trong những cái hình mà các bạn có thể chụp màn hình lại. Đấy, tôi sẽ để lâu một tí để cho các bạn có thể xem video, bạn chụp lại màn hình. Hoặc nếu không thì tôi sẽ up luôn cái ảnh này lên trên cái group của chúng ta là ok. Các bạn hiểu cái này chưa? Thì các bạn nhìn này, đây là biểu đồ vòng ngoài. Biểu đồ trong giá trị đầu tiên mà khi mà tôi làm về cái việc chỉnh màu đầu tiên tôi không có nhớ. Không có nhớ thì cũng chả việc gì mà xấu hổ cả cái việc mà tôi sẽ để làm màn hình chờ thôi. Em biết màn hình chờ thì lại ạ, và ngày nào cũng nhìn nó thì ok, chúng ta thuộc rồi. Màu đỏ đối nghịch với màu xanh, màu blue đối nghịch với màu vàng và màu green đối nghịch với cái magenta. Vậy thì có nghĩa là nếu mà đỏ mà tôi mà tăng lên thì xanh sẽ giảm và ngược lại. Em hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì trong một tấm ảnh của các bạn thấy nóng quá mà bạn muốn lạnh đi thì ok, vậy thì lúc này thì đỏ sẽ giảm đi thì xanh sẽ tự tăng. Ok, hiểu cái này chưa đã? Vậy thì cái da mặt ấy, cái da mặt của một đối tượng ấy, khi bạn chụp vào bãi đá sông Hồng trong vào mùa đông này thì cái da mặt của chúng ta đang thiếu nóng, đúng không ạ? Ok, vậy thì cái việc mà xanh giảm đi thì sao? Thì đỏ sẽ tăng nó. Vậy thì chúng ta sẽ tăng lên một độ đậm nữa, và một đỏ thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều cho phần thiết kế của chúng ta trong phần chỉnh sửa màu này, đúng không ạ? Và tôi cũng nói trước cho bạn biết là cái việc chỉnh màu ấy nó cực kỳ quan trọng đối với một tên gọi chụp ảnh. Không phải là bạn phang máy, bạn vác bạn chụp phát được ok đâu. Tôi nói cho bạn biết luôn, tôi có cực kỳ nhiều những học viên mà theo kiểu già đời về chụp ảnh rồi, nhưng đến đoạn cuối cùng người ta vẫn phải đi, thứ nhất là người ta đi học về cách chỉnh màu đấy. Còn nói thật bạn biết, nói về độ tiền mà so với trên máy người ta thì nó kinh khủng lắm rồi. Nhìn thấy máy đã khủng khiếp rồi. Đấy, người ta chụp mà em biết không, người ta chụp lâu năm rồi, chẳng nhẽ người ta không có kinh nghiệm với việc là chọn khung hình ra sao, chụp thế nào cho đẹp à? Có chứ, nhưng người ta vẫn phải chỉnh màu. Và hồi xưa thì người ta mới dùng cái thao tác như sau là đi mua một cái hệ thống chỉnh màu của người khác, mang về chỉ ấn nút phát là tự khắc ra màu, nhưng mà người ta không hiểu tại sao nó được như vậy. Vậy tóm lại mục đích của chúng ta cũng chỉ là phục vụ khách hàng. Và phần thứ hai là, và sau khi người ta quyết tâm người ta học, người ta, em biết không, việc đầu tiên của người ta là xóa toàn bộ tất cả những thứ chỉnh màu người ta đã mua rồi đây. Em thấy kinh khủng chưa? Và người ta học một cách rất nghiêm túc. Có nghĩa là hồi xưa người ta cái gì cũng miến liền, ok, cầm ấn nút phát tự chỉnh màu ảnh đẹp luôn. Nhưng bây giờ về sau người ta không chọn cái đó. Bảo là trước khi mà mình chưa học Khánh thì nó như vậy, nhưng mà sau khi mình học, ngay ngày đầu tiên mình học Khánh là việc đầu tiên mình làm đó là xóa toàn bộ hệ thống chỉnh màu của mình đi, và bắt đầu mình ngồi mình chỉnh lại và học theo từng bài một. Nên cái việc chỉnh màu tôi nói thật cho bạn biết nó rất là quan trọng. Nếu mà bạn nào mà sau này đào sâu cái này, tôi đảm bảo cho bạn biết làm một vài preset xong đi bán được đấy. Rất nhiều dân nhiếp ảnh không biết cái này. Ok, thì các bạn nhìn này. Trong trường hợp này nhá, cái đỏ này, em nhìn thấy đỏ chưa? Đỏ tăng thì xanh giảm và ngược lại, đúng không ạ? Và cái màu này đối với cái màu này, đúng không ạ? Thì các bạn có đồng ý với tôi là cái tấm ảnh mà chúng ta vừa chia sẻ đó là cái này, đúng không ạ?
Đây tôi cho bạn xem cái cảnh này. Thì các bạn có nhìn thấy màu vàng không ạ? Đúng không ạ? Ok. Màu vàng của chúng ta đang đối nghịch với màu xanh. Vậy thì muốn giảm vàng đi thì có phải là xanh sẽ tăng không? Đúng không? Ok, thì đây là cái giá trị mà các bạn phải nhìn đây ạ. Vậy bây giờ bạn muốn giảm vàng đúng không? Hay giảm đỏ hay là giảm cái gì đó, thì chúng ta phải tìm được màu đối nghịch của nó và chúng ta làm đi ạ. Ok, và lúc này chúng ta sẽ nhìn thấy ở đây một điều rằng xảy ra là các bạn có nhìn thấy cái màu blue của các bạn không? Màu blue nào của các bạn chính là cái màu xanh đấy. Thì có phải cái vàng của bạn đang bị sao? Đúng không? Đang tăng đúng không? Đây xanh giảm đây, thì lúc này chúng ta sẽ chọn về như sau image và chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl L. Thì trong phần này các bạn có nhìn thấy không ạ? Đây màu xanh ạ. Nếu tôi kéo cái này lên nhá, nhìn này, kéo lên cho bạn xem. Ok, thì bạn sẽ thấy là ở đây chúng ta sẽ có một cái màu vàng giảm thì xanh sẽ tăng. Còn các bạn kéo ngược lại thì vàng nhiều. Đây là tượng trưng cho màu xanh. Nếu xanh giảm thì vàng tăng. Em thấy vàng nữa, vàng quạch này không? Hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì ông này chính là màu xanh mà ông mới giảm đi thì tự nhiên màu vàng sẽ tăng thôi. Ok. Và bây giờ tôi lại muốn là rằng cái màu này làm sao? Ok, tôi kéo nhảy thì có phải là các bạn sẽ thấy mình sẽ làm sao? Ok, vậy thì các bạn sẽ thấy rằng là cái màu vàng của tôi sẽ bị triệt tiêu, bởi vì là lúc này là cái màu xanh nó đúng nguyên vẹn của nó, nhìn đúng không ạ? Ok, vậy thì ở đây người ta có mấy cái kênh công thức như sau, các bạn cần phải lưu ý như sau nhá. Thứ nhất là cái này tăng thì cái này giảm, chính xác chưa? Vậy chúng ta có thể ghi blue cộng thì ông này sẽ trừ và ngược lại, được chưa? Tiếp theo màu đỏ của chúng ta có nhìn thấy màu đỏ đúng không ạ? Đỏ này tăng thì xanh sẽ giảm và ngược lại. Vậy bây giờ chúng ta có thể kết hợp cả hai được không ạ? Kết hợp cả hai. Muốn chỉnh tông nóng tông lạnh thì nó cũng không khó đâu, chúng ta cần nhìn vào biểu đồ và chúng ta làm thôi. Đây, trong trường hợp này nhá, chúng ta sẽ Windows và chúng ta chọn vào cái kênh màu, đó là kênh màu hai bên như này, thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ dễ dàng hơn, nhìn thấy không ạ? Hai bên chưa? Và bắt đầu tôi ngồi tôi chỉnh này, image chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào Ctrl L, được chưa? Thì trong phần này thì tôi cần phải xử lý đầu tiên, đó là chúng ta sẽ xử lý cái màu thứ nhất là màu đây ạ. Nếu tôi kéo nhảy thì vàng sẽ giảm, vàng sẽ tăng, bởi vì làm sao? Xanh giảm thì vàng tăng, còn nếu mà xanh tăng thì vàng giảm. Đây ạ, như này chưa? Nó chỉ có hai sự đối nghịch thôi. Và sau khi đã đối nghịch xong thì bây giờ các bạn biết là nếu cái màu xanh đã tăng rồi, bây giờ bạn muốn làm cho không gian nó lạnh thêm độ nữa thì đồng ý với tôi là cái màu này sẽ giảm tiếp không? Thì ông này sẽ tăng lên đúng không? Thì nó tăng tông lạnh thôi. Vậy thì bạn có thể biến từ mùa hè trở thành mùa đông được mà. Ok, sổ xuống, ném tuyết vào, chỉnh tông lạnh lên tí nào. Ok, đúng không ạ? Vậy và đôi lúc khi mà người ta làm thiết kế thì người ta sẽ xem là tôi sẽ chỉnh không gian nó lạnh đi và để cho cái sản phẩm, cái đồ ăn của các bạn ấy nó sẽ nóng lên. Vậy thì tôi cắt riêng từng layer mà. Tại sao tôi không làm điều đó? Bởi vì tương phản giữa nóng và lạnh rất quan trọng. Ok, tiếp theo tôi sẽ chọn vào kênh thứ hai là kênh red. Kênh red các bạn đồng ý với tôi, nếu tôi kéo này xuống thì có phải đỏ giảm không? Nhìn này, kéo này xuống thì xanh sẽ làm sáng. Em nhìn đây xanh nhỉ? Em nhìn đây những cái này chưa? Nhìn nhá, chỗ này cái màu này không đẹp đúng không? Ok, chúng ta cầm nhá. Nhìn thấy không? Hơi đỏ không ạ? Bây giờ chúng ta bớt đỏ đi một tí để cho nó hơi xanh tí. Ok, cầm vào kéo thì đấy, thì cái màu này sẽ đẹp này. Nhìn thấy không ạ? Ok, và bạn kéo càng nhiều thì nó sẽ làm sao? Xanh. Nhưng xanh này kinh quá không em? Ok, tôi sẽ chọn loại xanh vừa vừa thôi. Okay. Đó, thế là chúng ta xem trước và sau. Đấy, nhìn đúng không ạ? Ok, và sau khi tôi làm xong thì tôi sẽ ấn ok, thì lúc này tôi đã có được một cái giá trị cho các bạn. Đó là một cái tấm ảnh mà đã khá là tốt rồi. Riêng đây chỉ là khá là tốt ở tầm trung bình. Và các bạn nhớ một điều rằng trong khi chụp ảnh thì tại sao có những người ta phải tạo ra những cái cảm giác khác biệt nghĩa sao? Có một người hỗ trợ tôi là tôi sẽ đặt thêm một cái cây vào đây.
hoặc là cái nó sẽ một cái nấc cây vào đây màu xanh để tôi kéo từ màu xanh này xuống. Ok, kéo màu xanh này xuống thì chỗ này phải hơi một tí màu xanh nữa, thì như vậy nó sẽ kéo theo hình tam giác, thì nó cân bằng thị giác nó sẽ rất tốt. Ngoài giá trị bạn chọn bố cục ngon lành rồi thì bạn phải chọn cho tôi cái giá trị đấy nữa, thì cái ảnh của bạn mới đạt tiêu chí ngon lành. Vậy nhưng trong trường hợp mà có những trường hợp mà chúng ta có cái cây, nhưng có những trường hợp chúng ta không có cây thì sao ạ? Chảnh AB một cái chậu cây đặt vào đấy, đúng không? Thì đấy là một cách. Đồng ý chưa? Nhưng có những trường hợp không có chậu cây thì sao? Thì chắc chắn bạn nhớ một điều rằng trong phần blend màu chúng ta bị nhá một tí màu ở chỗ đấy là hơi xanh một tẹo. Em biết phải cho một chút xíu chỗ đây một xanh lá cây không? Bên này một chút xíu xanh lá cây nữa thì nó rất là tuyệt vời. Nhưng những cái việc mà em cho vào nó không cần phải quá đậm để người ta rõ rằng đây là màu xanh lá cây, ở chỗ này màu gì. Không cần phải như vậy. Bởi nếu bạn làm như vậy thì vứt đi. Tôi nói cho các bạn biết luôn. Nhưng xem một trên tấm ảnh đấy thì người ta sẽ thấy rằng là không biết tại sao ảnh nó lại đẹp hơn ảnh mình nhỉ? Bởi vì nó sẽ có cân bằng thị giác, nó có cân bằng về màu. Trong khi đó các bạn nhìn này, trên đây có vàng, ở dưới này phải có vàng cơ. Đấy là một giá trị bắt buộc các bạn phải làm. Và phần thứ hai nữa là khi mà chúng ta làm, chúng ta cũng phải biết cách mà làm cho cái hậu kỳ nó mờ đi. Giống như hôm trước là mình có chia sẻ cho bạn biết là chúng ta phải cắt cái người ra và làm mờ hậu kỳ là chắc chắn rồi. Đây là chúng ta chỉ cần chọn một cái thao tác nhé. Sau khi chỉnh xong, chúng ta chỉ cần chọn một cái thao tác, đó là phải chọn vào Quick Selection Tool. Tất nhiên trong phần này thì tôi yêu cầu các bạn là dùng pen, nhưng mà làm này cho nhanh thôi. Tại vì khi làm đưa cho ảnh như này, có những người ta còn mang về người ta rửa ảnh. Em dùng cái Quick Selection Tool này đôi lúc nó sẽ không được chuẩn xác và cái đường mép ảnh nó không ngon. Ok, tôi sẽ cầm tôi kéo cho bạn xem. Ok, việc đầu tiên là tôi đã cắt được cái cô gái rồi. Và sau khi tôi cắt cô gái xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào đây, chọn vào đây, ok. Tiếp theo tôi sẽ sổ xuống, ok, tôi chọn vào đây, chọn vào đùi cô gái là xong. Nhìn chưa? Và sau khi đã làm xong thì các bạn nhìn này, ở đây tôi sẽ nhân bản cái tấm ảnh này làm 2 đã. Nhìn làm 2 chưa? Và sau khi đã làm 2 xong thì bắt đầu chúng ta sẽ đẩy sang trái một tí, bắt đầu làm này. Nhìn các bạn nhìn này. Thì lúc này tôi ấn vào mặt nạ thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã có được cái hình cô gái không ạ? Nhìn này. Nhìn cô gái chưa? Còn cái hình dưới thì hai hình nó trùng nhau nên các bạn sẽ không thấy hiện tượng xảy ra, nên tôi bắt buộc tôi phải tắt mắt dưới đi để cho các bạn nhìn. Đồng ý không? Rồi, tiếp theo. Phần thứ hai bắt đầu tôi chơi trò nữa là tôi chơi xóa cô gái khỏi cái nền để tôi làm chủ cái việc là tôi làm mờ chỗ nào và tôi làm rõ chỗ nào chứ ạ. Đúng không? Ok, thì lúc này các bạn nhìn này, tôi sẽ giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, thì có phải là giữ Ctrl tôi tích cái mặt nạ không ạ? Đừng có tích ra ngoài này nhá, tích ngoài này không ra vùng chọn đâu. Bởi vì cái khung mà vừa rồi chúng ta làm là làm qua vùng chọn mà. Vùng chọn chỗ mặt nạ này thì mới ra nhá. Hiểu chưa? Giữ Ctrl tích thẳng vào layer thu nhỏ, ảnh thu nhỏ. Thì cái lần trước tôi đã dạy cho bạn này rồi, nhưng bây giờ vừa rồi tôi có làm là cái vùng chọn nó chính là cái mặt nạ, nên tôi phải quay trở về mặt nạ và quay trở lại vùng chọn cho nó bằng tích vào đây. Hiểu cái này chưa đã? Rồi nhá. Nào tiếp theo này. Lúc này tôi sẽ chơi một trò làm sao làm cho cái vùng chọn này to ra. Mà to ra theo kiểu đồng dạng thì chắc chắn phải dùng Select và chọn vào biểu tượng nhai và chọn vào Expand và Contrast. Thì đây nó có hai giá trị, một là to hay nhỏ. Thì tôi ấn vào Expand, tôi sẽ chọn 20 này, nhìn này. Thì bạn sẽ thấy là Expand nó sẽ, cái vùng chọn nó sẽ to ra đều nhau ạ. Em có thấy nó bằng nhau không ạ? Bằng nhau chặn này. Nhìn chưa? Chứ nó không phải là giá trị này nhá. Có nhiều bạn nó bảo ôi thầy ấy, tại sao thầy không chuột phải chọn vào Transform Selection? Bởi vì Transform Selection nó chỉ áp dụng cho những đối tượng hình tròn và vuông thôi. Còn những đối tượng theo kiểu tự do và phức tạp không có áp dụng được, bởi vì nó sẽ không song song. Nên Photoshop nó phải sinh ra hàng ngày để nó xử lý cái công việc của em đó. Ví dụ em làm một cái chữ mà nó chỉ có nét thôi, ok, tôi sẽ cho nét vùng chọn nó nhỏ lại và tôi xóa bên trong đi được không ạ? Đúng không? Ok, thì các bạn nhìn này, chọn Transform Selection. Không tin là làm lại cho bạn xem nhé, phóng to này. Tôi nói thật cho bạn biết nó không bao giờ song song luôn. Em có nhìn thấy chỗ này nó bé không? Và chỗ này to đùng không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Ok. Rồi tiếp theo bây giờ làm lại nhá. Chúng ta chọn vào Select, chúng ta chọn vào biểu tượng Expand. Được chưa? Expand là làm to, còn cái Contrast thì làm nhỏ. Thì tôi chọn vào Expand. Và lúc này tôi sẽ chọn giá trị cho bạn là 20. Ấn vào đây, nhìn thấy tự khắc anh to ra chưa? Và to ra xong thì tôi sẽ áp dụng trên layer phía dưới. Và lúc này chúng ta dùng cái công cụ làm mất hình đi bằng công cụ Shift F5. Còn nhớ cái công cụ Shift F5 đó, xóa nếp nhăn rồi xóa tàn nhang hay cái gì đó thì ok, bạn dùng cái này cho tôi cái nhá. Shift F5. Và sau khi mà các bạn dùng Shift F5 xong thì các bạn sổ xuống đây chỉ chọn vào chính cái hình này và chúng ta ấn ok.
thì các bạn sẽ thấy là cái hình cô gái sẽ tự biến mất cho nó chạy một lúc. Đấy, ảnh nó to nên các bạn phải chờ. Ảnh ấy là ảnh gốc của một bạn học của mình, nhưng mà bạn mới làm cũng đi chụp ảnh bên ngoài, đội của bạn rất là mạnh, bạn gửi ảnh cho mình. Em gửi anh mấy cái ảnh để bạn mới có thể nhận xét về mặt bố cục. Thì trong quy trình đấy thì khóa các bạn tôi sẽ dạy cho phần camera raw sâu thêm một độ nữa, đó là nhá màu. Thì bên nhá màu là gì không? Chỗ này hơi xanh đi, ok, chỗ này phải hơi biết một tí, ok, chỗ này góc này hơi một tí nữa thì ok, nó kéo. Ở chỗ này hơi vàng đi, chỗ này cũng hơi vàng một tí, chỗ này hơi vàng một tí, thì câu chuyện nó sẽ rất là khác biệt đấy nhá, tôi nói cho các biết. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ tắt bỏ cái hình này lên một tí, được không ạ? Nào, bây giờ tôi tắt bỏ hình này nhá. Nào, phóng to. Đây ạ. Nào, trước sau. Em nhìn thấy cô gái chưa? Cô gái bị biến mất, nhưng mà tóm lại là có cô gái đè lên trên rồi nên chúng ta sẽ không hiện tượng xảy ra, đúng không? Nào, bắt đầu làm nào. Riêng cái phần phía dưới chúng ta sẽ bắt đầu xử lý thêm một cái thao tác nữa là nếu đối tượng đang đứng trước và sau vật thể thì chúng ta sẽ dùng một cái thao tác, đó là chọn vào biểu tượng filter. Chúng ta sẽ chọn vào blur, nhưng blur này nó sẽ chia là blur thường và blur gallery, là đây là những cái việc mà chúng ta cần làm. Có thể làm mờ theo điểm, có thể là làm mờ theo hình tròn, có thể làm mờ theo hình nằm ngang. Thì đối với hình nằm ngang này, đây là một giá trị người ta làm mờ rất tốt, nằm mờ từ dưới lên trên, từ dọc. Ví dụ em chụp một dãy phố, em đứng dựa vào tường chưa? Ok, nó chụp từ đầu này đúng không ạ? Thì rõ, chỗ này nó phải rõ đúng không? Chỗ xa, chỗ bên này nó phải mờ đúng không? Ok, tôi đứng trước này thì có phải tôi là trước ạ? Thì em có thấy là nếu tôi đứng trước thì nó sẽ có phần vật thể tôi tiếp giáp giữa phần mặt đất chỗ này, hoa cỏ nó sẽ mọc chỗ này đúng không? Ok, thì chỗ nó phải rõ, nhưng mà xe nó phải mờ chứ, có đúng hả? Ok, vậy thì nó sẽ có một cái nền tảng chạy dài như này, thì chúng ta sẽ trước là rõ và xa là mờ. Thì cái này nó sẽ dùng cho cái này là chính. Và cái này là một trong những phương pháp mà chắc chắn các bạn phải xử lý trước khi đưa cho các người khách đấy. Nhân vật chính và giọng rất nổi. Ok, tôi chọn đây. Và nó sẽ sinh ra một cái việc mà là tạo các nếp sọc này cho các bạn nhìn không? Cái này nó rất hay ở chỗ là phần giữa có thể rất là rõ, và hai bên chỗ này và chỗ dưới nó sẽ mờ, bởi vì nó khu vực nó khoanh định khu vực cho các bạn nhìn này. Ok, chỗ này là mờ, cho bạn xem nhá, kéo blur lên cho dễ nhìn. Ok, kéo nữa này. Ok, kéo nữa thì em có thấy chỗ này mờ và chỗ này rõ không ạ? Nhìn này, trước sau nhá, cho xem nhá. Ok, trước là không có hiện tượng xảy ra. Kéo hết cỡ lại. Nào, kéo hết cỡ. Nào, chỗ này em nhìn cái sắt chỗ này chưa? Rõ nhá. Ok, phần này rõ nhá. Đây phần này rõ đây, và chỗ này bắt đầu mờ này. Chúng ta sẽ đẩy cái này lên này, kéo này. Em nhìn cái chỗ lá cây nó sẽ bị mờ đi không ạ? Mờ đi không ạ? Ok. Và chỗ này rõ nhất, chỗ này là mờ và chỗ này rõ. Khu vực giữa là rõ và hai bên sẽ là mờ. Đồng ý không ạ? Nhưng trong trường này thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi muốn đoạn đầu này rõ và càng xa mờ không ạ? Thì chúng ta sẽ kéo trọng tâm của này xuống dưới. Đây là phần rõ này. Vậy thì khi bạn chụp với có hoa lá gần cái vật thể tôi cắt riêng ra rồi, nên là không sợ, em yên tâm, nó sẽ rõ luôn, được chưa? Bây giờ tôi chỉ xử lý phần hậu kỳ thôi. Riêng ông này tôi sẽ đẩy một vài cái này phát cho các bạn dễ nhìn đấy. Ok, tiếp theo một tí nữa. Ok, nhìn này chưa? Và sau khi đã làm xong tất cả thì chỗ này vẫn rõ như bình thường, nhưng càng xa thì càng sao? Mờ đi. Em muốn mờ từ đâu thì em cầm em kéo lên một chút xíu. Đây là giá trị từ đây đến đây là mờ đấy. Còn chỗ này là rõ đấy ạ. Rõ nhất là chỗ này, trung gian và đến mờ nhất. Và sau khi làm xong thì bạn ấn ok cho tôi, thì lúc này tôi đã có một cái phần xử lý hậu kỳ, nó không bị tranh chấp giữa chính và phụ. Hiểu cái phần này chưa đã? Đấy thì các bạn nhớ một điều rằng trước khi làm một cái tấm ảnh này người ta có phải làm ít đâu, chỉnh sửa chán chê. Em nhìn này, trước sau chúng ta sẽ thấy là khác biệt đây ạ. Chúng ta sẽ ấn F12 đây là ảnh mà chúng ta chỉnh này, thì các bạn có thấy là khi mà chụp ảnh này thì cái người mẫu chúng ta sẽ rất là rõ, đúng không? Và phần thứ hai nữa là các bạn còn những trường hợp nữa là chúng ta còn phải đặt một cái chữ vào trên nền ảnh. Đã đặt chữ trên nền ảnh chưa?
Vừa rồi thiết kế bị dính mấy việc như vậy đúng không? Vậy thì có cách nào để chúng ta xử lý được cái vị trí đây là nó có thể đọc chữ không? Nhiều lúc bị tranh chấp đúng không? Thì chúng ta phải xử lý là một là làm đậm, hai là làm sáng đi, đúng không? Nếu mà cái khu vực mà mình làm chữ sáng thì chắc chắn khu vực đây phải đậm lên để làm sao chúng ta đặt chữ vào thì nó có giá trị ngay. Còn nếu không nó sẽ bị tranh chấp giữa chính và phụ. Còn nếu không nữa thì em phải làm mờ theo điểm. F12 chúng ta sẽ có phương pháp làm mờ theo điểm. Đồng ý không ạ? Ok, đây. Ví dụ chúng ta muốn đặt cái chữ trên đây. Đồng ý không ạ? Thì làm cách nào bây giờ? Ok, chúng ta sẽ chọn vào phương thức là chọn vào filter và chọn vào blur. Blur gallery thì nó có mờ theo điểm. Thì với cái mờ này nó rất hay ở chỗ là bạn thích chỗ nào là có chữ đặt chỗ đó thì bạn sẽ chấm vào cho tôi một cái. Nhưng đây là cái chấm đầu tiên, nó chấm ở giữa cho các bạn thì ok, tôi sẽ chọn vào cái này là vị trí phiên đầu, tôi chốt lại chỗ này nó không bị ảnh hưởng đến cái cô gái, tôi sẽ kéo ở đây là không có mờ, được chưa? Ok, tôi chốt điểm thứ hai chỗ xung quanh cô gái, điểm thứ hai nữa, cái này cũng không có mờ luôn, vẫn phải nét căng, được chưa? Tôi chốt thêm một cái điểm nữa vào đây, tôi chặn, em biết chặn không? Chặn tất cả những cái thứ mà tôi tác động vào, vùng này là vùng gọi là an toàn. Ok, làm cái này, em biết cái mờ nó rất hay ở chỗ là sau này khi em đi chụp ảnh chỗ này tự nhiên mấy ông hơi vô duyên tí lại đứng lại chấm vài cái cho mất đi. Và khi mà em chụp cúc họa mi chưa nhá, khi đi chụp cúc họa mi em sẽ gặp một trường hợp sau là tôi chụp thì có những cái cành họa mi nó ra ngoài một tí trước ống kính của em, thì cái đoạn đấy tôi phải làm cho nó hơi nhòe đi một tí, nhưng cái người chính là vẫn phải rõ, xong rồi đằng xa này phải mờ tiếp. Ok, thì phải có mờ theo điểm và chặn lại giá trị đó. Ok, và sau khi tôi đã chốt tổng tất cả những cái giá trị như này rồi thì bây giờ bạn mới chơi tròn là tích vào đây, chỗ này chắc chắn đặt chữ mà, tích vào một cái. Ok, em thấy mờ chưa? Nhìn chỗ này chưa? Và mờ nhiều hay không là tùy em nhìn thấy chỗ này chưa? Ok, thấy mờ chưa? Nhưng mà em thấy chỗ này mờ và chỗ này rõ không ạ? Ok, vậy thì lúc này bảo không, thấy em thấy là chỗ này nó phải rõ và chỗ này mờ chứ, chỗ này xa mà, đúng không? Ok, vậy thì chúng ta cầm cái điểm này chúng ta kéo sang bên này. Bên này mờ chưa và bên này rõ không ạ? Vậy thì ngay trong một cái đối tượng tôi đã tạo ra sự xa gần cho đối tượng đó rồi. Thì đây cũng chỉ là cái cách để chúng ta làm mờ ảo kỳ mà để chúng ta làm trong tấm ảnh nó có sự chiều sâu được. Ok, xong chưa? Rồi, tiếp theo trong cái giá trị về sáng tối của chúng ta nó có một cái lớp mà tôi sẽ chia sẻ cho bạn, đó là sau khi chỉnh blend màu xong thì thường cái người ta sẽ làm cho có chiều sâu bằng cách nhá, nhìn này. Chúng ta sẽ chỉnh lại một tí bằng image, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào Ctrl L. Thì vừa rồi tôi có chỉnh là đó là cái kênh màu blue không? Và tôi đẩy cái này lên thì tự khắc nó sẽ hết vàng, đúng không em? Đúng này chưa? Rồi, trước và sau. Rồi, xong, được chưa? Tiếp này, sau khi chỉnh ảnh xong thì cái này là phù hợp với cái giá trị là các bạn làm thiết kế xong thì nó bị lông màu, thì chúng ta phải lên một lớp nữa, đó là tạo lòng lấy mới. Khi thiết kế xong hay là chụp ảnh xong, blend màu xong thì cái bước cuối cùng chính là bước mà bạn phải phủ lên trên người nó một lớp màu ghi, đó là ghi 50%. Hiểu cái này không? 50% để làm gì? Thì lúc này tôi sẽ chọn vào công cụ là image, tôi chọn vào biểu tượng như sau. Đây ạ. Tôi chọn vào Shift F5 và sau đây tôi Shift F5 thì tôi sẽ chọn là 50% gây. Đây, tôi sẽ chọn vào đây. Thì các bạn sẽ thấy là phủ lên lớp này đúng không ạ? Thì theo thông lệ bình thường là khi tôi dùng hòa trộn đó là từ giá trị khuôn overlay. Overlay là giá trị lọc ghi, đúng không ạ? Thì khi tôi chọn này thì cái này nó không có tác dụng, trước và sau đều giống nhau. Các bạn thấy đầu đều giống nhau chưa? Chính xác chưa? Nhưng cái màu ghi của chúng ta nếu mà thiên về ghi sáng sẽ là làm cho sáng ảnh, và thiên về ghi tối sẽ làm tối ảnh, đúng không em? Vậy thì trong cái công cụ của chúng ta sẽ kết hợp với cái miếng màu ghi này gồm có hai thành phần. Thành phần thứ nhất là làm sáng và thành phần thứ hai làm tối. Làm tối để làm gì? Là những cái khu vực nào bạn cần nhấn đậm thêm một tí thì bạn sẽ chọn cho tôi đậm. Và khu vực nào cần sáng thì bạn sẽ nhấn sáng thêm một tí nữa, thì có vẻ tấm ảnh của bạn nó sẽ tốt hơn hẳn, đúng không? Em thấy không? Người ta đi chụp ảnh người ta cũng phải tắt đèn bên này đi, bật đèn bên này lên, thì vậy thì cái ánh sáng nó mới ngon được, đúng không ạ? Nhá. Nên là khi đi chụp, nói thật cho bạn biết, ánh sáng là một việc cực kỳ quan trọng.
ông chụp có tâm trạng hay không ấy thì mở cửa sổ ra, ok, đặt vào đây, ok, anh chiếu ánh sáng vào đây, chỗ này tối đi thì người ta chụp mới ngon được, người ta làm poster mới ngon được, và làm tất cả sự chuyên nghiệp mới ngon được, chứ không phải làm gì có chuyện cứ chụp ngoài trời đi ánh sáng bạn xạ xong rồi về cắt xong rồi ghép ánh sáng vào, nó vẫn không thật. Tôi nói thật cho bạn biết luôn. Và lúc này các bạn nhìn đây, lúc này tôi sẽ có một cái công cụ như sau, đó là công cụ Doppler. Cái công cụ này nó sẽ có tác dụng là làm sáng, công cụ này sẽ có tác dụng là làm tối. Đây là hai cái giá trị đây, thì các bạn nhìn này, tôi tô nhá, tôi tô cho bạn xem này, nhìn này, tôi tô lên, ok, to rồi, tầm này được không? Nào tô, đấy, tô vào đây thì các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào đây, các bạn có thấy là tự nhiên nó chỗ này nó hơi sáng không ạ? Và tôi tô nhiều lần lên thì nó sẽ ăn sao? Có thấy sáng không ạ? Ok, nó sáng nhá. Rồi, tiếp theo tôi sẽ chọn vào cái ngược lại, là tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là tối ảnh đi. Nên là cái này có giống gradient không em? Cái này có giống gradient không? Nó có giống nhưng nó vẫn có khác, bởi vì cái ghi của gradient không phải được ghi 50%. Còn cái ông này nó kiểm soát là toàn bộ 50% và hòa trộn overlay là sẽ không ảnh hưởng đến ảnh. Nhưng chỗ nào tôi nhấn sáng thì chỗ đấy chắc chắn sẽ sáng lên bằng công cụ đó là nhảy. Hiểu chưa? Ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào tối nhá. Nhìn này, tôi sẽ chọn vào tối cho các bạn. Ok, tăng lên tí. Đấy, nó bé quá. Cái ảnh nó to quá mà. Em nhìn này, tôi tô vào đây một cái. Em nhìn chỗ này tối chưa? Ok, tối. Được chưa? Chỗ này tối chưa em? Đồng ý không ạ? Vậy thì nếu mà tôi dùng hòa trộn giá trị overlay thì các bạn có đồng ý với tôi chỗ này là sẽ là màu ghi sáng không ạ? Sẽ làm cho cái ảnh ấy sáng lên. Ok, chỗ này sẽ là ghi tối không ạ? Sẽ làm cho cái ảnh này tối lên. Còn cái chỗ này không liên quan, đúng không? Ok, vậy tôi sổ xuống, tôi sẽ chọn cho bạn giá trị đó là overlay. Nhìn này, trước sau. Thì bạn có nhìn chỗ này sáng ạ? Chỗ này tối không ạ? Nhìn này, chỗ này tối này. Vậy thì làm thế nào để cho nó phù hợp và làm thế nào để cho nó đúng nghĩa của tôi, thì tất nhiên tôi cũng không thể chơi tròn, tôi bật lên tôi tô xong tôi hòa trộn. Không, tôi sẽ dùng hòa trộn trước khi tôi tô. Thì như vậy thì cái bút của tôi muốn nhấn sáng tầm nào là vừa, đúng không? Thì tôi cho bạn xem, tôi làm lại nhá. Nhìn này, đây là cô gái đúng không? Đây chỗ này tối chưa? Ok, đây gọi là nhấn sáng tối trong tấm ảnh. Nhìn này, chúng ta đập ra một layer mới, được chưa? Và sau khi chọn layer mới xong thì các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ có một cái công cụ, đó là công cụ về làm sáng ảnh. Và trước khi làm sáng ảnh thì bạn hãy đổ cho tôi một cái màu. Và cái màu này chính là màu 50%, tôi hòa trộn bằng overlay. Được chưa? Rồi, đây là màu làm sáng đúng không? Chúng ta sẽ cho cái đầu bút nó nhỏ lại bằng phím man, kéo vào đây một tí. Ok, nhìn này, chỗ này sáng này, tích 2-3 cái. Ok, đấy, không phải là tự nhiên là chúng ta cứ đẩy lung tung beng đâu nhá. Em nhìn này, ok, tôi sẽ đẩy cái phần này nó sáng lên tí. Em nhìn thấy không? Chỗ này sáng này, trước sau này, trước. Tôi thấy sáng chỗ đấy không ạ? Rồi, chỗ này tôi cần tối lên tí. Ok, để tôi đẩy mạnh cái phần người một tí, được không ạ? Vậy thì tôi sẽ chọn vào công cụ làm tối. Và công cụ làm tối bạn thì tích một cái. Bạn thấy chậm lại không? Ok, tích điểm thứ 2, tích điểm thứ 3, tích điểm thứ 4, tích điểm thứ 5. Ok, chỗ này cần tối lên tí. Tối lên tí. Được chưa? Ok, chỗ này tối lên tí. Tối lên tí nữa. Nhìn này, trước sau. Nhìn chưa? Ok, vậy thì đây chính là giá trị người ta gọi là nhấn sáng tối cho tấm ảnh. Bạn cần chỗ nào tối thì bạn sẽ cho tối vào giúp tôi. Bạn cần chỗ nào sáng thì bạn sẽ cho sáng vào giúp tôi. Như vậy nó sẽ rất là tốt luôn. Hiểu phần này chưa đã? Còn chưa nói là nói thật cho bạn biết là để muốn vẽ một cái chi tiết, ví dụ bạn muốn cái ghế này mà nó sáng lên một tí ở chỗ cái cạnh này nó dễ lắm. Ví dụ sáng không? Cho đầu bút nhỏ lại. Tầm này đúng không em? Nhìn này, tôi vẽ ghế cho bạn xem. Nhìn nào, vẽ khối này. Nhìn chỗ này chưa? Ok, cầm này, kéo này. Nhìn nội khối chưa? Ok, nhìn này, trước và sau các bạn nhìn thấy cái ghế của chúng ta không có khối không? Có thấy cái khối này chưa? Ok, nhìn này, tích vào đây một điểm này. Cầm này, kéo này. Được chưa? Em nhìn đây chưa? Cái bờ vai này, thậm chí vẽ thêm này, chỗ này đúng không? Đẩy tí sáng vào đây. Ok, đẩy một tí vào đây. Ok, tí vào đây. Đẩy mạnh một tí để cho đấy, ví dụ như người ta có thể vẽ khối. Ok, chọn đây tí, chọn đây tí. Ok, chọn cái này tí. Được chưa? Cái cạnh này của cái này chưa được, tôi nhỏ lại.
và tôi tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây một điểm. Nhìn cạnh chưa? Có nhìn thấy cái cạnh của tôi đang làm không? Thì nói thật cho bạn biết nhá, tôi làm từng chi tiết một của một tấm ảnh được hết, nhưng chỉ là qua cái giá trị về sáng tối cho thôi, bởi vì do tôi đẩy sáng thì có phải bắt mắt không ạ? Nhìn chưa? Ok, thì đây cũng chỉ là một cái cách người ta chỉnh một tấm ảnh thôi, hiểu chưa? Rồi bây giờ tôi sẽ nói về tiếp theo một giá trị, đó là chỉnh sáng tối dựa vào nền tảng đấy để chúng ta có thể là xóa được bản quyền. Các bạn ghi đi cách xóa bản quyền bằng công cụ chỉnh sáng tối như sau. Nhá, dựa vào kênh màu đối nghịch đấy để chúng ta có thể cho cái ảnh nó thiên về màu xanh hay thiên về màu đỏ, thiên về nóng hay là lạnh, được chưa? Các bạn lưu ý vào cái ý tôi nhá. Nào chúng ta sẽ ấn vào đây Ctrl O. Chúng ta sẽ có một cái hình mà chúng ta sẽ cần nghiên cứu. Tôi sẽ chọn vào ổ E và tôi chọn vào phần Photoshop. Trong phần Photoshop thì các bạn sẽ kéo xuống một tí, thì ở đây tôi sẽ có phần sửa ảnh và tôi sẽ có cắt ghép, và tất nhiên là tôi sẽ có phần này. Đây ạ, đây là hai cái phần mà tôi đã dạy rất là nhiều rồi. Tôi cho bạn xem. Đây là phần gọi là tách bản quyền. Và cái này nó chỉ ứng dụng trên giá trị là các bạn sử dụng trên cái nền, đó là nền đen trắng thôi, ảnh đen trắng thôi. Còn ảnh màu thì không thể phục chế được cái này được, mà chúng ta phải phục chế bằng các công cụ khác. Đồng ý không ạ? Chứ lại bảo là thầy ơi em về nhà em cũng dùng ảnh màu, tại sao nó không được? Đúng rồi, nó dùng ảnh màu thì mấy thằng nó bán ảnh chắc là giết chết tôi mất. Xong chưa? Ok, phóng to. Thì trong cái trường hợp này thì chúng ta sẽ có một cái việc như sau, đó là các bạn sẽ nhìn thấy một cái bản quyền nó đóng vào đây. Tại sao tôi phải dùng cái này để làm gì? Thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi có thể biến cái này trở thành một cái công cụ blur được không ạ? Và chúng ta có thể biến cái này trở thành một cái chất liệu được không ạ? Nào, Ctrl E, Ctrl C. Sau đó chúng ta chọn vào Edit và chúng ta chọn vào biểu tượng là chất liệu không em? Và sau khi tôi chọn chất liệu xong thì như thông lệ bình thường, bạn nhìn đây ra phát chất liệu luôn. Ok, nhìn lại Edit, chọn vào biểu tượng Pattern, cũng có chất liệu luôn. Đây. Thì theo thông lệ bình thường thì khi mà tôi làm thiết kế thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là tạo ra khổ giấy mới, xong rồi dùng nó có một cái chất liệu ở trên là chất liệu chính cái hình này. Mà tôi kiếm được cái hình này trên mạng đẹp lắm rồi, nhưng mỗi tội là dính bản quyền, đúng không ạ? Mà dính bản quyền thì chết với tôi, đúng không ạ? Ok, thì đây các bạn sẽ chọn vào file. Tôi sẽ chọn vào Ctrl L. Tôi sẽ dùng một cái hình. Ôi trời, xong ra vậy. Lát. Ok. Nặng quá. Không phải nên làm mấy cái ảnh kia nó kinh khủng quá. Thôi được rồi, làm lại. Chắc không đến nỗi nào. Ôi. Chết thật. Go ra rồi đó. Ok, tôi sẽ chọn vào giá trị là 628. Và độ phân giải thì chúng ta sẽ để là 150 như bình thường. Và sau khi đã làm xong thì ấn vào tạo ra khổ giấy. Như khổ giấy ạ, tôi đổ một cái màu. Và sau khi đổ màu xong thì các bạn có đồng ý với tôi là lập ra một layer mới, thì người ta sẽ có một cái công cụ là người ta đổ cái chất liệu vào. Đổ chất liệu bằng phím G. Thì đây tôi sẽ chọn vào G số 2, nhìn thấy G số 2 chưa? G1 là gradient, G số 2 này chúng ta sẽ có một cái phần pattern. Một cái pattern vừa rồi này tôi vừa tạo ra rồi. Thì đúng không ạ? Đây ạ. Các bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Đổ vào nhá. Nào đổ vào này. Các bạn nhìn đổ vào chưa? Nhìn thấy có bị dính chỗ này bản quyền tí không ạ? Và lúc này chúng ta dùng hòa trộn thì tất nhiên overlay. Có thể như này đúng không ạ? Ok, sau khi tôi có chất liệu tôi làm rất là đẹp, tôi thích lắm mà. Ok, tôi sẽ chọn vào số 20 30 hoặc 10. Được chưa? Để tôi làm về một cái bản thiết kế của tôi được không ạ? Người đấy thì mệnh họa chẳng hạn, người ta rất thích mộc, người ta có thể chọn lá cây làm background được, và tôi đặt chữ này được nó không ạ? Và sau khi tôi đặt như này thì các bạn có đồng ý với tôi là có những chỗ là tôi làm rõ và có những chỗ tôi làm mờ không ạ? Thì có phải là giống như tôi chọn vào filter và tôi chọn vào filter gallery như này không ạ? Ok, lúc này các bạn sẽ nhìn thấy chỗ này mờ chưa? Nhưng chỗ này tôi muốn cho rõ, ok, rõ chưa? Thích vào đây cái mờ góc này.
M góc này để làm gì? Đặt chữ vào, đặt logo vào, đúng chưa? Chứ không phải là tự nhiên cứ làm lung tung beng đâu nhá. Làm M không nói, chỗ này vẫn phải rõ, chỗ này có M. Đấy thì đấy là việc mà chúng ta cần phải làm thiết kế, là chúng ta phải xử lý cả phần chỉnh màu đến phần hiệu ứng qua filter là chúng ta phải làm hết nhá. Rồi, ok. Chúng ta sẽ quay trở lại với cái hình của chúng ta một tí. Thì ở đây nó có một cái nhảy Ctrl Z lại, được chưa? Thì như chỉnh sáng tối thì trong phần image chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta chọn vào Ctrl L. Thì các bạn biết rồi, ở đây nó có 3 cái thể loại như sau, đó là 3 cái đầu bút của bạn, đó là đầu bút đen, đầu bút ghi và đầu bút trắng. Thì ở đây với cái mong muốn là tôi sẽ biến cái màu ghi này trở thành màu trắng, đúng không em? Chính xác chưa? Thì chúng ta lấy màu trắng, chúng ta đổ vào màu ghi. Đấy. Mục đích như nào thì lấy cái đấy tô vào, đúng không ạ? Bây giờ em bảo nó chỗ này biến thành màu trắng thì chắc chắn mang sơn trắng là sơn vào thôi, chính xác chưa? Thì trong cái việc mà chỉnh sáng tối trong tấm ảnh và cái Ctrl thì nó cũng tương tự như vậy. Bạn muốn cái này là màu ghi thì lấy bút màu trắng tô vào. Quên mất, đây rồi, F12. Đó, image. Ok, tôi vào đây. Nhìn chưa? Thì toàn bộ tất cả những cái sắc thái màu ghi đấy sẽ tự biến mất. Hiểu vấn đề chưa đã? Xong. Bây giờ chúng ta làm được bản quyền của nó, đúng không? Thì ra chưa? Rồi, chúng ta đã kết thúc phần đầu tiên này nhảy. Tiếp theo, chúng ta sẽ chọn sang đây. Nhìn này không ạ? Ở đây nó sẽ có một cái, đúng rồi, chuyển pick rất là nhiều. Ok, vừa ghi vừa trắng này, đủ các loại, đúng không ạ? Thì cái công đoạn đầu tiên kệ, chúng ta cứ làm như bình thường đó. Chúng ta xử lý đầu tiên ông trắng đã, tôi sẽ xử lý ông ghi trở thành trắng đã, được chưa? Hết màu ghi chưa? Rồi, bây giờ tự nhiên là màu ghi thì muốn trở thành màu đen, đúng không? Ok, thì bây giờ có phải mục đích là màu ghi trở thành màu đen không? Chọn màu đen tô vào. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ thấy rằng là chúng ta đã lấy được toàn bộ đối tượng như thế này. Hiểu phần này chưa đã? Hiểu nên chất liệu rồi chưa? Xong chưa? Rồi, tiếp theo làm sao? Nào nhá, bây giờ nhá, chúng ta sẽ tiếp theo này. Trong quá trình về chỉnh ảnh thì vừa rồi thầy có chia sẻ cho bạn về cái Ctrl L rồi, đúng không? Thì người ta cũng có một cái cách như sau nữa, đó là cách cân bằng sáng tối bằng bút Y. Các bạn ghi đi, cân bằng sáng tối bằng bút Y như sau. Y ngắn đấy, chọn màu đấy. Thì trong một cái bài thì chúng ta cũng cần phải lưu ý là hôm nay chúng ta chỉ chỉnh sáng tối thôi. Thì chúng ta cũng chỉ chỉnh sáng tối thôi, đúng không ạ? Và qua phần nào nó chúng ta cũng rất là rõ ràng, nếu mà chỉnh sáng tối thì là chỉnh sáng tối. Nhưng các bạn có thấy là vừa rồi tôi phải chỉnh cho bạn dính một chút xíu về chất liệu, rồi xóa bản quyền, rồi làm sao đó, thì rồi để khử vàng của tấm ảnh hoặc là khử đỏ của tấm ảnh, thì nó chính là trong phần công thức màu. Thì các bạn nên nắm rõ cho tôi cái đấy. Chỉnh màu phải có cái bản năng gốc, chứ không phải là tự nhiên chúng ta cứ thấy xuống kéo thì cũng kéo thì không ổn, đúng không ạ? Thì đây, để muốn chỉnh được sáng tối của cái này bằng bút Y ngắn thì chúng ta sẽ nhân bản thức này làm 2 bằng Ctrl Z. Đồng ý chưa? Để xem nó không bị ảnh hưởng cái ảnh gốc. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ chọn qua biểu tượng image và chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng như sau, đó là cái này. Đây là một trong những cái tính năng nó sẽ tìm ra điểm sáng nhất và điểm tối nhất của một tấm ảnh. Hiểu cái này chưa đã? Nhá, tìm ra điểm sáng tối của một tấm ảnh. Thì như tôi đã chia sẻ cho bạn trong những giai đoạn đầu, đó là khi học Photoshop thì trên một gương mặt hoặc trên bất cứ một thể nào thì nó chỉ có một điểm sáng nhất và một điểm tối nhất thôi. Thì cái công cụ này nó chính là xác định cho bạn điểm sáng nhất và điểm tối nhất. Bởi vì khi mà tí là tôi sẽ căng một sợi dây giữa điểm sáng và điểm tối thì có phải cân bằng sáng tối không ạ? Em hiểu cái này chưa đã? Mục tiêu nó chính là vậy. Và sau khi mà làm xong đây thì các bạn nhìn vào đây. Ok, tôi tích vào đây một cái. Thì bạn nhìn thấy cái này chưa? Nó trở thành đen trắng ạ. Ok, tôi kéo sang bên phải.
thì bạn yên tâm một điều rằng bạn sẽ tìm được điểm sáng nhất nó nằm ở đâu? Có phải ở mũi cô gái mà. Hiểu chưa? Ok, và lúc này để muốn lấy được cái điểm chốt của mũi cô gái này là màu sáng thì chúng ta giữ phím shift nha. Phím shift như này, buông ra không có chốt nha, buông ra nó không có chốt ở bên cạnh của cái bút đi đâu. Giữ shift bạn chốt vào cho tôi. Thế là đánh dấu rồi đúng không ạ? Rồi bây giờ lại kéo gạt lại xem là điểm tốt nhất là nằm ở đâu. Ok, các bạn có nhìn đi chỗ này không ạ? Ok, chúng ta điểm tốt nhất là gì? Giữ shift, chúng ta thích vào đây một cái, chúng ta chốt được 2 điểm rồi đúng không ạ? Và sau khi thì chốt 1 và chốt 2 thì có phải đây là điểm sáng và đây là điểm tối không ạ? Thì tắt bỏ đi ạ, không cần dùng đâu. Xong chưa? Chốt rồi, không còn dùng nữa. Thì bây giờ cái công cụ chúng ta chính là vào cái biểu tượng là chọn vào chỉnh sáng tối đúng không em? Chính xác chưa? Cái đấy chỉ còn là đánh dấu vị trí thôi. Và sau khi chọn vào đây thì xong thì các bạn có nhìn thấy tự nhiên nó xuất hiện 2 cái điểm chốt này không ạ? Các bạn có nhìn thấy 2 điểm chốt trên mũi và chốt vào chỗ áo không ạ? Ok. Thì lúc này các bạn có đồng ý với tôi nào nếu để cân bằng sáng tối thì có phải màu sáng chốt vào chỉ vào màu sáng và màu đậm sẽ chỉ vào màu đậm không ạ? Thì đây tôi chọn màu sáng chỉ vào màu sáng. Ok. Đấy, nhìn chưa? Và màu đậm chỉ vào màu đậm, bạn yên tâm một điều rằng cái này sẽ được cân bằng sáng tối. Đây, trước và sau. Nhìn nhá. Đây, trước này nó sẽ nhảy hơi vàng, hơi ok thì ấn vào đây thì bắt đầu nhìn thấy chưa? Thì đây chính là phần cân bằng sáng tối bằng bút Y. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, tiếp theo F12 tôi sẽ quay trở lại gốc ban đầu. Thì trong phần ảnh sáng tối của chúng ta nó có một cái phần nữa, đó là cái này. Bright Contrast là một trong những giá trị ảnh gọi là chỉnh sáng và tương phản. Đây thì cái này nó giống như chương trình overlay đấy. Em làm overlay thì em sẽ có được cái này nhá. Em nhìn này, khi mà tôi đẩy cái này lên thì em sẽ thấy nó sáng không ạ? Chính xác chưa? Vậy đây chính là sáng hay tối của một tấm ảnh nhá. Thì bình thường trong giá trị này tôi khuyên các bạn một câu rằng khi chỉnh sáng thì cũng vừa vừa thôi. Đây là sáng của phần ảnh. Tôi sẽ cầm lên tôi kéo lên tí. Trước và sau, trước, sau. Sáng hơn một tí thôi, chứ đừng có sáng quá, trừ trường hợp ảnh tối quá mới dùng nữa. Tiếp theo là contrast, chính là cái giá trị tương phản về màu. Có nghĩa là cái bản năng gốc của màu bao nhiêu thì tôi sẽ đẩy cái này lên thì màu bạn sẽ thấy làm sao nó sẽ tươi lên rất là nhiều. Nhìn không ạ? Nhìn chưa? Và cộng với 2 giá trị này thì các bạn có thấy là làm cho ảnh nó tươi lên, nhưng mà đôi lúc sẽ bị cháy. Nên cái này tôi sẽ chỉnh ít thôi, tầm này thôi là được rồi. Hiểu cái này chưa? Cái này khuyến khích không tham mà chết nha. Chỉnh một tí sáng một tí thôi. Ok, chỉnh này, bởi vì chỉnh sâu sắc ấy, người ta không chỉnh qua cái này, người ta phải chỉnh qua cái khác. Hiểu cái này chưa? Nhưng cái này chỉ là một nhân tố để góp phần vào cho cái ảnh nó tốt hơn thôi. Hiểu cái này chưa? Nên tôi đã nói phần nào phần phụ nhá, chứ không phải về nhà cứ lấy cái này ra mà chỉnh ảnh. Đẹp chưa? Nhưng mỗi tội là mất khối. Mất khối là nó sẽ bị mất cái đậm nhạt trên tấm ảnh ấy. Rồi, tiếp theo trong phần image chúng ta nó có một phần nữa, đó là phần gọi là exposure. Chính exposure như độ phơi sáng em chọn ở đây, em cầm em kéo lên trên thì em có thấy là sáng quắc nhè không ạ? Ok, cầm này em kéo xuống thì em sẽ làm sao? Giảm đi. Tí này không ạ? Thì đây chính là độ phơi sáng thì tôi sẽ cần chỉnh. Nếu mà ảnh tối quá thì tôi sẽ chỉnh một tí thôi. Thì đây trước và sau. Đôi lúc cái việc chỉnh ảnh đấy nó không phải là cái gì một phát ăn ngay đâu ạ, mà nó phải chỉnh qua rất nhiều kênh. Sau bạn lại chụp lại, em biết chụp lại rồi đúng không? Chụp lại cái ảnh gần nhất bằng Ctrl Shift Alt là bắt đầu lại ngồi lại chỉnh tiếp theo hệ thống màu xanh, màu đỏ, màu vàng, lại chụp lại thêm lần nữa, lại phải chỉnh qua hệ thống sáng tối. Như vậy tấm ảnh của tôi nó sẽ cực kỳ đơn giản qua từng kênh, chứ không phải là em ngồi một cái ảnh em chỉnh cái này Ctrl L Ctrl M tí lại sang Ctrl U xong Ctrl B. Nói thật em tí một loạn thùng xạ này, không được như thế đâu em ạ nha. Ok, xong chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi. Tiếp theo trong quá trình đấy thì hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn là chỉnh ảnh xanh đỏ. Các bạn ghi đi, chỉnh ảnh xanh đỏ như sau. Đây là một trong những tông màu mà giới trẻ cũng hay dùng và nó chỉnh rất là nhanh. Đó là qua cái kênh màu của các bạn, đó là như này. Trước khi làm tôi sẽ nhân bản này lớp làm 2. Nhìn làm 2 chưa? Và sau khi đã làm 2 xong thì chúng ta sẽ có một cái phần đó là phần Windows. Chúng ta sẽ chọn vào kênh màu. Trong phần kênh màu thì các bạn như bạn biết rồi, thì ở đây tôi sẽ có cái kênh màu red, kênh màu green và kênh màu blue.
Đây là 3 cái kênh màu làm nên một tấm ảnh cho các bạn, nhìn không ạ? Và để muốn có được cái tấm ảnh này thì các bạn nhìn đây nhá, nhìn này. Cái màu xanh lá cây, đây là màu xanh lá cây ạ. Trộn với màu xanh này, xanh da trời đấy, thì nó sẽ ra màu xanh nào? Có hình dung được không ạ? Đúng rồi, nó trở thành màu xanh ngọc. Vậy thì rất là đơn giản, em nhìn này, tôi tích vào đây cho em xem. Đây ạ. Màu xanh này là màu xanh mà chúng ta blue đấy. Màu xanh này là màu xanh lá cây đấy ạ. Được chưa? Hai cái màu này có phải ở giữa là chính là màu như này không ạ? Có phải màu như này không em? Màu này chính là màu từ hai ông này trộn lại. Bởi vì trong màu này nó có màu của màu xanh blue và màu này là có màu xanh của màu green. Được chưa? Vậy thì để muốn làm được điều đấy và chúng ta hiểu về cái bản chất, nó sẽ tạo ra cái màu hơi biếc như này. Bởi vì bây giờ hiện tại trên mạng có rất nhiều người chỉnh màu mà màu xanh lá cây nó hơi biếc, màu xanh ngọc đấy nha, chứ không phải cứ xanh lá cây là đẹp đâu. Xanh lá cây đẹp đấy chỉ mang về quê nhá, mang về quê người ta thích cực kỳ màu xanh lá cây đấy, màu xanh mơn mởn, nhìn thích. Ôi lá cây trồng cây giống thế, thì chụp người mà, nhìn nhá. Xong chưa? Rồi nhá, nhìn này. Vậy thì lúc này tôi sẽ chơi một trò là trộn kênh màu với nhau. Trộn kênh màu bằng cách nào? Tôi sẽ ấn vào Ctrl A trên một cái kênh màu, Ctrl A, Ctrl C. Sau đó lên kênh blue thì tôi sẽ paste cái kênh màu từ green sang. Có nghĩa là copy từ cái kênh màu sang cái này đè vào nhau. Ctrl V trộn này, Ctrl V. Và sau khi Ctrl V xong thì bạn sẽ quay trở lên một tí, đó là cái gì? Màu tôi sẽ đứng nhảy. Ok, trước và sau. Ok, đẹp không? Và sau khi làm xong này mà bạn chỉ cần nhân bản một lớp nữa mà bạn dùng hòa trộn Spotlight thì đảm bảo cho bạn biết cực kỳ phê luôn. Màu nó sẽ đẹp không độ. Có nhiều người chỉ nắm đây thôi là ui xong rồi. Vậy thì ông thua tôi là cái chắc. Bởi vì tôi còn dùng Ctrl N rồi Ctrl M. Đấy, còn nhiều thứ nữa cơ mà. Chứ làm đâu có một thứ đâu ạ. Được không ạ? Nhìn là Ctrl D. Tôi sẽ ấn vào Ctrl Z nào một tí. Tôi chọn thử chứ là chọn nhá. Đầu tiên tôi chọn sáng ảnh. Được chưa? Ok, tôi lại ấn vào Ctrl Z tiếp theo một lần nữa. Tôi sẽ chọn tối ảnh. Được chưa? Và hai cái này tôi thấy là cái sắc độ rất là đẹp rồi, nhưng mà mỗi tội tôi phải giảm phi đi một nửa, mỗi thằng một nửa đi, trừ mỗi thằng một nửa đi, ngon ngay. Ok, trước này, nhìn này, trước đằng sau, trước sau. Ok, nhìn chưa? Thì đây chính là phiên bản mà người ta có thể chỉnh blend màu qua cách trộn màu. Hiểu phần này chưa đã? Hiểu phần này chưa đã em? Rồi tiếp theo nhá. Tiếp theo bỏ này đi. Đấy chưa? Ctrl Z. Nhìn đây. Vậy anh Khánh ơi, vậy thì liệu trộn màu khác có được không? Tại sao chúng ta không có quyền? Chúng ta có quyền mà làm tất cả mọi thứ để tạo ra những cái kênh màu đẹp. Vật nạ. Nguyên tắc của chỉnh màu đó là tạo ra màu nạ thôi. Hiện tại thị trường bây giờ người ta thích màu nạ, nhìn làm gì có cỏ tím. Thế mà người ta chỉnh thành cỏ tím này. Người ta trầm trồ bảo ôi đẹp nhỉ, thích thế, nhưng mà thực ra làm gì có đâu. Đấy ạ, tôi sẽ chọn, bạn xem Windows và tôi chọn vào kênh màu. Được chưa? Thì cách Ctrl N các bạn phải nắm chắc cho tôi những cái kiến thức như vừa rồi tôi chia sẻ nhá. Còn đây là cách trộn màu thôi. Đây, tôi giữ phím cách tôi sẽ đẩy này. Đây tôi đẩy sang bên cạnh cho các bạn dễ nhìn được chưa? Như này cho chuẩn nhá. Nên màn hình cho nó đẹp. Sắp ngăn đắp nhỉ. Nào. Ok, vậy thì chúng ta sẽ chọn kênh red cộng với kênh blue được không ạ? Red màu đỏ trộn với màu xanh thì nó ra màu gì ạ? Có ra màu tím không em? Có ra màu tím không? Thử nhá. Nào, chúng ta tích tiếp vào đây. Nhìn lên đỏ chưa? Nhìn đỏ này, cộng xanh này. Có ra màu chỗ nào ạ? Hiểu cái này chưa đã? Để sau này khi mà chúng ta thấm nhuần ấy, tại vì là em có thấy là cái bài công thức vùng màu á, nó chỉ đi được vòng ngoài không ạ? Mà chúng ta chưa đi được vòng trong. Vòng trong là nguyên tắc cộng màu đấy. Em muốn chỉnh màu sâu sắc mà em bảo em chỉ nắm được vòng ngoài thôi, ông đứng ngoài đuổi xe như nhanh. Nào, ok, vậy thì lúc này tôi sẽ chơi một trò như sau nhá. Tôi sẽ ấn vào Ctrl A là chọn hết là kênh màu đỏ. Sau đó thì tôi sẽ sang kênh blue và tôi paste lên đúng không ạ? Ctrl V. Và sau khi paste lên xong thì bây giờ chúng ta kiểm tra lại đúng không ạ? Nào, ok, chúng ta kiểm tra lại cái. Em nhìn thấy ảnh cô gái nó tím không ạ? Nhìn ảnh cô gái tím chưa? Rồi. Nhưng mà em có thấy là cái lá cây nó hơi tái tái không em?
Nào nhìn thấy cái hai tay trước và sau này. Ok, trước và sau. Và với cái cách này thì chúng ta cũng phải nhớ lại nào. Ok, nó ra màu tím thì đẹp lắm rồi, tóc màu hơi ám tím là ngon rồi. Vậy thì chúng ta có biết mặt nạ không ạ? Có biết mặt nạ chưa? Ok, đây là mặt nạ trắng đúng không? Dùng cái bút màu gì? Ok, thì dùng bút màu đen. Và bút màu đen thì tô vào để làm gì ạ? Bây giờ tôi tô làm mất mặt cô gái thì có phải xuất hiện mặt cô gái ở dưới không ạ? Vậy thì bây giờ tôi sẽ chơi tròn ạ. Tóc ám tím. Và cái này có thể áp dụng cho ca sĩ được không? Ông đi diễn, ông thích xịt tóc, ông màu xanh đỏ tím vàng, cái việc của ông chứ, đúng không ạ? Chuột phải, chọn vào cái màu tí. Ok, chúng ta sẽ cầm cái kéo. Hơi nẹm tí, chọn vào đây. Chúng ta nên dùng thật khéo léo cái đầu bút một tí nhá, bởi vì là mình làm thì nó hơi ẩu. Chọn xuống đây thì phải cho đầu bút nó nhỏ lại, ok ạ? Ok. Tô đến đây, ok, tô đến đây. Ok, chỗ này thì hơi vàng một tí, chỗ này hơi vàng tí, ok. Xong chưa? Ok, nhìn này, trước sau. Được không ạ? Sau này tóc mình muốn thành Sơn Tùng hay không là dễ. Cái trộn màu à, nhưng mà đây chỉ là cái cách trộn màu có sẵn thôi, không có cái màu gì gọi kinh khủng đúng không ạ? Thì hiểu cách trộn màu chưa? Rồi nhá. Nhưng có những người đặt ra câu hỏi bảo thầy ơi, em muốn là cái màu nó vẫn ám tím cả, chứ nó không thể nó mất hết được nhảy. Ok, vậy thì chúng ta sẽ nhìn lại này, nhìn nhá. Khi mà các bạn hòa trộn xong thì cái màu của chúng ta hơi ám tím này thì chúng ta được quyền dùng cái bút B, nhưng cái bút B của chúng ta opacity này, chúng ta muốn là tone đâu nó vẫn mất, nhưng mà là mất theo vẫn hơi phớt một tí thì ok, chọn vào đây cho tôi, chọn vào đây. Ok, bạn tô này thì bạn yên tâm một điều, vẫn phớt tí nhé, trừ trường hợp bạn tô mãi thôi, chứ còn tô nhảy vẫn tím nhá. Ok, được chưa? Rồi cầm này kéo đây. Ok, cầm đây, nó hơi lạnh tí. Rồi cầm đây kéo đây. Đấy, thì bình thường tôi hay dùng theo phương pháp này, bởi vì chỗ nào tôi cần nhấn mà nó hết tím thì tôi sẽ đi qua rất là nhiều lần, nhưng chỗ ít thôi thì tôi sẽ phớt nhẹ thôi. Đó, thì bạn nhìn đây, cái mặt này bắt đầu nó vẫn hơi lạnh một tẹo, hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ xóa luôn cái hình cô gái đi được. Rồi nhân bản nhá. Các bạn tiếp theo một giá trị nữa là tôi sẽ phóng to. Lúc này tôi sẽ ấn vào kênh red cộng với kênh green được không ạ? Đỏ trộn với màu xanh này được không ạ? Nào. Ok, tôi sẽ ấn vào Ctrl A, Ctrl C, sang bên này tôi ấn vào Ctrl V đúng không ạ? Thì nó sẽ ra màu gì ạ? Thử xem có ra màu vàng như nào, nó hơi đặc biệt tí. Đây, màu vàng. Nhìn đó. Em có thể nhìn thấy nhiều người có tóc ám khói không? Ok, thì tóc này có thể ám khói được không em? Trong trường hợp này, nếu bạn dùng trường hợp đầu tiên, bạn sẽ dùng cái phin, bạn kéo xuống một tí thì tóc bạn hơi ám. Em nhìn chỗ này hơi ám chưa? Nhưng đừng ám quá nhá, ám khói nhẹ được chưa? Ok, đẩy tầm này lên tí. Ok, được chưa? Sau đó tôi vẫn dùng mặt nạ qua đối tượng được không ạ? Ok, và lúc này chúng ta sẽ chọn cái mặt nạ màu đen, chúng ta tăng cái giá trị này tô vào đây thì mặt vẫn không vấn đề. Hiểu cách làm chưa? Nhưng em có nhìn thấy khung cảnh nó sẽ được nhảy không? Ok, nhìn chưa? Tóc rồi. Vậy thì vừa rồi này chúng ta vừa học về cái là trên paste vào dưới đúng không? Đã giờ dùng dưới paste lên trên chưa? Thử chứ, bây giờ chúng ta phải được quyền thử xem là cái bởi vì khi một lần thử mà bạn thấy nào đẹp thì tôi đảm bảo cho bạn chắc chắn sẽ nhớ rất là lâu, bởi vì nó đem lại ấn tượng với chính em, còn nó mà xấu thì chắc chắn chúng ta không ấn tượng đúng không? Ok, Ctrl gì? Chúng ta sẽ chọn là blue, Ctrl A, Ctrl C, xong rồi paste lên green được không ạ? Ctrl V, nhìn thấy Ctrl V nhá. Câu chuyện này sắc thái khác nhau này, tích vào đây, màu đẹp không? Nhìn chưa? Nhưng lúc này màu này ấy, chúng ta lại dùng cái thao tác như sau, lại tạo ra mặt nạ. Ok, và tạo ra mặt nạ chúng ta sẽ ấn vào đây thì các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn màu đen, tôi tô vào đây. Ok, mặt nhìn này.
Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tôi đã có được một cái hình. Nhìn hiểu cách chỉnh màu rồi chưa? Quan trọng là mình chỉnh màu ra, khung cảnh màu thì ngon rồi, nhưng mà mặt vẫn phải giữ nguyên thì nó mới không xấu được, đúng không? Rồi, chúng ta sẽ tắt bỏ cái này đi. Tiếp theo, Ctrl G, chúng ta sẽ chọn vào green page này, cái này đúng không ạ? Nào, Ctrl A, Ctrl C, xong rồi lên cái này, Ctrl V, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ kiểm tra lại xem nó ra sao ạ. Thì các bạn có nhìn thấy bắt đầu khung cảnh nó bị sao? Nhìn khung cảnh vàng chưa? Tôi nói cho bạn biết đây là một trong tông màu hiện tại bây giờ người ta đang dùng cũng không ít đâu nhá. Đó là màu vàng, nhưng mà màu vàng nó phải đậm hơn một chút xíu và ánh đỏ là một tí. Vậy nám nào được cái này thì trong khi đó môi thâm xì. Được không ạ? Và lúc này chúng ta có thể làm mặt nạ được không ạ? Chúng ta có thể làm mặt nạ và tô được không ạ? Tô đúng không? Nhưng còn một cái nữa là các bạn quên cho tôi, đó là tính năng, đó là hòa trộn. Làm sáng ảnh thì màu gì sẽ bị triệt tiêu? Màu tối bị triệt tiêu không ạ? Thì đây là một trong những phương pháp cực kỳ hay. Hay ở chỗ nào? Đó, nó sẽ không phải mất công em dùng bút em tô. Em tô thì đôi lúc bị nẹm ra ngoài nẹm trong không? Cái phương pháp này nó hòa trộn cực kỳ tối đa luôn. Bạn ấn vào đây ạ. Làm sáng ảnh thì màu tối sẽ bị triệt tiêu, ấn vào đây cái thì em nhìn thấy màu tối chưa bị triệt tiêu chưa? Ok, thì nhà trước và sau. Em nhìn chưa? Đây là trước nhá, thì các bạn có nhìn thấy xanh lá cây là chúng ta đang hơi màu lá cây không ạ? Nhưng bây giờ chúng ta chuyển thành cỏ úa. Nhìn thấy không ạ? Ok, thì đây cũng chỉ là một cách blend màu thôi. Hiểu cái này chưa đã? Xong chưa? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào thế nào là Ctrl M, ghi đi Ctrl M như sau. Tại sao nó là hoa hậu nhé. Xong chưa? Nào các bạn nhìn này. Chúng ta trước khi chỉnh màu chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là chúng ta Ctrl G lên một lớp để chúng ta có dòng 2. Và sau khi đã có dòng 2 thì chúng ta sẽ làm sao? Đây, tôi sẽ cho bạn xem. Sao không tắt được nhỉ? Đây rồi, mãi lên. Ok. Rồi, tắt mạng rồi. Rồi ok, các bạn nhìn nhá. Thì trong trường hợp này tôi sẽ chọn vào image và tôi chọn vào biểu tượng đó là Ctrl M. Thì cách Ctrl M thì toàn bộ tất cả những cái thao tác mà nó sẽ sử dụng sẽ giống hoàn toàn như Ctrl L. Các bạn có thể ghi Ctrl M sử dụng toàn bộ giống như Ctrl L. Nhưng nó có thêm nên chính vậy mà nó được giải nhất thôi. Đây ạ. Chúng ta sẽ ấn vào phím F để cho nó cái màn hình của chúng ta nó rộng ra một tí và chúng ta đặt cô gái sang bên tay trái của chúng ta. Rồi ok. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn Ctrl M. Được không? Thì sau khi tôi chọn Ctrl M thì các bạn nhìn ở đây nó chia thành 4 khuôn cho bạn. Khuôn số 1, khuôn số 2, khuôn số 3, khuôn số 4 thì khuôn số 1 tượng trưng cho màu đậm, khuôn số 4 tượng trưng cho màu sáng, đậm, sáng và hai khuôn ở giữa là màu ghi. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, vậy cách chỉnh sang tối nhào thì bạn nhìn này, cầm này, kéo xuống dưới này là chỉnh màu đậm này. Nhìn chưa? Ok, cái này chỉnh màu sáng này, nó sẽ như này. Đó. Và sau khi đã làm xong mà bạn thấy chưa nghĩ mà bạn có gì thì bạn ấn phím Alt và reset lại một cái thì tự khắc nó sẽ trở về dạng bình thường. Giữ phím Alt reset lại.
Không chưa? Rồi nhá. Nhìn này. Phần thứ hai này nó có thể chỉnh theo hệ thống kênh màu được không ạ? Nhìn chưa? Kênh màu, kênh màu, kênh màu. Được chưa? Tiếp theo nó có bút không? Có bút đúng không? Rồi, có cả bút luôn. Nhưng nó khác nhau chỗ gì? Bởi vì cái thằng này nó có một cái gọi là chỉnh màu Ctrl M, chính là chỉnh màu theo điểm gánh, có nghĩa là nó sẽ chốt vị trí điểm ghi ở giữa cho các bạn, và bạn sẽ tăng sáng và giảm sáng bằng cách nào thì bạn chỉ nhìn này, tích vào đây một cái, nhìn nhá. Và lúc này tôi sẽ chọn cho bạn xem, đó là tôi chọn vào kênh màu tổng quan nhá, tích vào đây một cái, nhìn này, cái này tôi đẩy sáng một tí. Thì đồng thời với tối sẽ giảm đi một tí, thì các bạn sẽ thấy là độ tương phản giữa ảnh nó sẽ rất là tốt trước sau. Nhìn đúng không? Hiểu cái này chưa đã? Bởi vì nó có điểm gánh, còn thằng kia không có điểm gánh đâu nhá. Rồi, tiếp theo ấn vào reset lại để cho nó trở thành trạng thái đầu tiên. Cái này nó sẽ tạo ra một cái kênh màu khá là cổ điển cho các bạn khi mà làm. Đó là gì? Khi bạn ghép ảnh từ ảnh này ảnh khác lên thì bạn sẽ làm ra một layer mới trên cùng cho tôi. Cái layer đấy nó sẽ chỉnh màu tổng quan cho toàn bộ tất cả ảnh với nhau để nó sẽ cùng mang một tông. Bởi vì có nhiều ảnh ghép này, nhưng mà cái này nó đâu có hợp cái kia. Cái này lạnh nóng mà. Thì đây, trong cái Ctrl M nó có một chỉnh blend màu theo kiểu màu xanh, hơi ám xanh. Các bạn có thấy là có những cái ảnh mà chụp của những bạn mà trẻ bây giờ chụp màu nó hơi ám một tí xanh của cái màu green, màu blue. Thì đây tôi sẽ chọn màu blue này, nhìn chưa? Thì ở đây nó có một cái bút. Cái bút này nó rất hay ở chỗ là nó cầm nó kéo một phát thì cân bằng này. Tôi kéo ở giữa thì có nghĩa là cân bằng giữa vàng và xanh. Tôi sẽ cầm tôi kéo cho bạn xem. Em nhìn thấy nó ám chưa? Nhìn chỗ này nó ám chưa? Đây là màu của phim đấy. Đã xem phim Hồng Kông nha. Nó kiểu như này. Một thời đại mà trước nữa thì phim Hồng Kông sẽ nhảy. Và sau khi kéo xong thì chúng ta sẽ làm sao? Tôi ấn OK thì tôi có một nấc ở trên như này. Một là chúng ta sẽ hòa trộn spotlight thì ảnh sẽ đẹp lên một độ. Nhìn chưa? Spotlight thì khi mà các bạn có đồng ý với tất cả những cái màu đậm, nó sẽ ám thêm một màu xanh đậm nữa vào, thì có phải màu xanh lá cây mà thêm một màu xanh của cái blue nữa thì có màu nó sẽ hơi tái một tí, nhưng cái màu xanh nó sẽ trở thành những màu xanh biếc nhỉ. Nhìn đâu ạ? OK. Ở phần thứ hai, nhìn này, thì cái màu thứ hai là màu vàng, thì cái chỗ này nó sẽ làm cho cái xanh lá cây của bạn cũng tươi lên một độ. Nhìn tươi một độ chưa? Nhìn trước sau này, nhìn nhá, trông nó trường tươi đúng không? Phải cho tươi lên. Có hiểu cái này không ta? Rồi tiếp theo, nếu mà em dùng chiêu thức này thì là đã xong. Chúng ta blend màu một cách là trông nó trong trẻo. Biết trong trẻo không? Có nghĩa là màu đậm sẽ đậm lên một độ, màu sáng lên một độ, và sẽ khiến cho tấm ảnh trong trẻo hơn. Thứ hai, nếu mà có nhiều người không dùng nghĩa sao? Chơi trò giảm phim. Giảm phim nghĩa sao? Ám màu nhẹ. OK, các bạn nhìn chưa? Trước sau này, trước sau. OK, thì đây cũng chỉ là một phong cách hiện tại bây giờ người đang dùng nhá. Có thể chơi trò giảm phim để giữ được sắc độ tươi của tấm ảnh. Thì đây chính là cái hình mà tôi đã chỉ chia sẻ cho bạn với Ctrl M. Được chưa? Rồi chúng ta bỏ đi. Nào tiếp theo chúng ta ấn vào Ctrl G. Vậy cái Ctrl M nó còn hơn cái gì nữa? Đây, OK, tôi chọn image, tôi chọn vào đây và chúng ta sẽ có một cái lệnh đó là Ctrl M. Được chưa? Nào với cái Ctrl M này thì bạn sẽ làm sao? Nào, chúng ta sẽ tích vào đây một cái. Cái này nó có một cái hệ thống là bàn tay. Cái bàn tay này nó rất là hay ở chỗ là bạn có thể di và chỉnh cái vùng sáng và điểm sáng chỗ đấy. Đây, OK, tôi tích vào đây một cái. Bạn có nhìn bàn tay không ạ? Tôi chỉ nha, này, di qua này. Em có nhìn thấy chỉ vào đây thì ngay tức cái thanh nó báo hiệu rằng là cái màu xanh này đang thuộc khu vực nào không ạ? Nhìn này. Nhìn thấy đang thuộc khu vực nào chưa? OK, ấn vào đấy nhá. Đúng chỗ này chưa? Và tôi muốn rằng cái màu xanh lá cây này sáng lên một độ. Thì bởi vì là căn bản là trong cái thiết kế mà cái tấm ảnh của chúng ta nó có một cái buồn cười là tôi đẩy lên cái này thì cái này nó bị ặt xuống dưới. Đúng rồi, chính xác. Em nói rất là chuẩn luôn. Tôi ghim cho hai cái cho chính xác này. Nhìn này, ghim nhá. Ghim tiếp. Ghim tiếp. Ghim tiếp ông này. Ghim tiếp ông này, được chưa? Vậy thì tôi cầm ông này tôi kéo lên. OK. Thì lúc này các bạn sẽ thấy là có màu xanh lá cây sáng lên. OK.
hiểu cái này chưa? Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là chúng ta có thể chọn ở khu vực nào cần đậm và đậm sáng và chỉnh theo từng tí một được không ạ? Ok, vậy thì Ctrl M đây là phần mới, tôi nói thật cho bạn biết luôn. Gần như là có rất là nhiều người bạn em có thể xem qua tút nhưng mà chúng ta chưa hiểu tại sao chúng ta ghi. Thì phần này tôi đã nói tại sao Ctrl M nó là hơn Ctrl N, bởi vì nó có thêm phần này và phần blue màu xanh, hiểu chưa? Hòa trộn màu xanh sẽ là ngon này. Thì cái bài mà tôi đã chia sẻ cho bạn biết là về cái chỉnh sáng tối cho một tấm ảnh nó chính là phần này, các bạn chưa? Ok, thì hôm nay tôi đã giới thiệu qua cái phần đó là chỉnh sáng tối cho Ctrl L, Ctrl M, được chưa? Ok, chúng ta tạm thời giải lao một tí, dậy từ sáng rồi, giải lao tí nhá.